Ký ức mờ ảo ùa về, hình ảnh một cậu bé gầy gò trong bộ đồ bệnh nhân, thẫn thờ nhìn theo bóng lưng của một chàng trai trẻ tóc cam đang tâng bóng. Đó chẳng phải ai khác ngoài Ian thời niên thiếu, rã rời đổ gục xuống ghế sau những giờ phút vắt kiệt sức lực. Trở lại thực tại, gương mặt của gã cáo già Ian lúc này cứng đờ, lộ rõ vẻ sững sờ tột độ. Chàng trai áo hoodie trước mặt vừa cất tiếng gọi ông một tiếng ân nhân đầy trân trọng. Phải, thân phận thực sự của con quái vật đó đã được xác nhận, tên Nam, tiền vệ trung tâm, đội trưởng đội hình 2 của Deland FC. Và thế là, bánh xe thời gian quay ngược, đưa chúng ta về với một câu chuyện buồn trong phòng bệnh trắng toát. Ở đó, có một bé trai chào đời đã mang trong mình một căn bệnh hiểm nghèo hiếm gặp. Tiếng máy đo nhịp tim tít, tít, vang lên từng nhịp lạnh lẽo. Đừng nói đến việc chạy nhảy như bao đứa trẻ khác, ngay cả việc thở đối với cậu bé cũng cần đến sự trợ giúp của máy móc. Tất cả những gì cha mẹ cậu có thể làm là khóc ngất đi và cầu nguyện cho một phép màu. Họ tự nhủ rằng chỉ cần con mình còn thở, còn sống trên cõi đời này, thì dù có phải đánh đổi bất cứ điều gì, họ cũng cam lòng. Họ tham lam muốn kéo dài khoảng thời gian cạn kiệt của cậu bé, dẫu cho hy vọng vô cùng le lói. Những giọt nước mắt mặn chát rơi lã chã xuống đôi bàn tay bé xíu, kèm theo lời van xin nghẹn ngào, mong cậu hãy ở lại với họ thêm chút nữa. Rồi bao mùa thay lá, bao năm tháng trôi qua, đứa trẻ ấy cuối cùng cũng bừng tỉnh từ cơn bạo bệnh. Cậu bé ôm trong lòng một khát khao mãnh liệt, một khao khát mà với người bình thường chỉ là lẽ đương nhiên, được tự mình bước đi, được nắm tay cha mẹ dạo bước dưới ánh nắng mặt trời. Trở lại với chiếc giường bệnh lạnh lẽo năm ấy, cậu bé nhìn chằm chằm vào đôi chân teo tóp của mình. Cậu đã tự lập một lời thề với một đấng toàn năng mà cậu thậm chí còn chẳng biết có tồn tại hay không. Cậu thề rằng, nếu ánh sáng cuộc đời cho phép cậu có một cuộc sống bình thường, nếu cậu có thể tự mình bước đi chỉ một bước thôi, cậu sẽ không bao giờ quên đi giá trị của từng khoảnh khắc được sống. Ngay tại giây phút ý chí sinh tồn bùng cháy đến đỉnh điểm, đôi chân run rẩy ấy đã chạm xuống mặt sàn. Bùm, ánh sáng chói lòa của hy vọng thắp sáng cả khung hình. Một phép màu thực sự đã giáng xuống cuộc đời cậu bé tên Nam. Kéo chúng ta về lại hành lang sân vận động hiện tại, trợ lý Ly há hốc mồm, hai tay ôm mặt la hoảng lên. Cậu ta lắp bắp nhận ra chàng trai cao lớn trước mặt chính là đứa bé bệnh tật năm xưa từng chung phòng với đàn anh Siu. Trợ lý Ly nhớ lại hình ảnh cậu nhóc mít ướt lẽo đẽo đòi đi đá bóng cùng chú Siu. Thật không thể tin nổi, Ly suýt xoa khen ngợi tên giờ đây đã lớn phồng phao, đẹp trai và khỏe mạnh đến nhường này. Tên mỉm cười dịu dàng, đáp lại rằng tất cả đều là nhờ ân nhân trước mặt. Cậu kể rằng mình cũng chỉ vừa mới biết được sự thật động trời, người đã âm thầm chi trả toàn bộ viện phí phẫu thuật khổng lồ năm đó, không ai khác chính là Ian. Trợ lý Ly trố mắt nhìn sếp mình bằng ánh mắt sắc lẹm. Chà, không ngờ gã huấn luyện viên thực dụng hay cọc cằn này lại lén lút làm một việc trượng nghĩa cao cả đến thế cơ đấy. Tên vào đầu bẽn lẽn, thú nhận rằng cậu vốn định đợi đến khi thật thành công mới dám đến tìm ân nhân, ai ngờ lại chạm mặt nhau ở ngay đây. Và ngay lúc bầu không khí đang vô cùng cảm động thì, ái chà, kẻ phá bĩnh xuất hiện. Hai tên cầu thủ to con của Deland FC lao đến nhăn nhó trách móc đội trưởng của mình vì cái tội đi vệ sinh mà lạc đường mất hút. Tên tóc xanh vuốt ngược liếc xéo Ian và Lee, buông lời cợt nhả, thắc mắc xem hai ông chú này thuộc tổ chức nào mà dám ra mồi chài người của bọn chúng. Tên tóc xanh xua tay đuổi khéo, tuyên bố hùng hồn rằng dù có vác hàng tỷ won đến đây, đội trưởng tên của bọn này cũng không bao giờ rời Deland để sang đội khác đâu. Trợ lý Lee nghe xong thì toát mồ hôi hột, tự hỏi cái tên trẻ trâu này cũng đá bóng được cơ à. Vẫn chưa ngưng ảo tưởng, tên tóc xanh tiếp tục lên mặt, chê bai Ian nhìn giống dân làm bóng đá nhưng lại kém cỏi đến mức không nhận ra đội trưởng của Deland. Hắn phẩy tay đuổi khéo, xúi Ian mau cút đi cho đỡ mất thời gian. Nhưng rồi, một sắc khí lạnh buốt tỏa ra, tên chỉ trầm giọng gọi nhẹ một tiếng ân nhân, đủ để tên đồng đội lắm mồm đứng hình. Tên tiến đến, đôi mắt ánh lên sự chân thành, gửi lời cảm ơn sâu sắc nhất đến Ian vì đã ban cho cậu cuộc sống thứ hai này. Ian, với cái nét Sander quen thuộc, khẽ mỉm cười đáp lại. Ông gạt đi công lao của mình, nói rằng chính ông mới là người phải cảm ơn cậu bé vì đã kiên cường lớn lên khỏe mạnh đến thế. Cảnh tượng mùi mẫn này khiến tên tóc xanh của Deland sốc đến rớt cả hàm. Hắn lắp bắp hỏi đội trưởng của mình thực sự muốn chuyển đội sao. Ngay lập tức, trợ lý Ly nhà ta lanh chanh thò mặt ra, tự hào châm dầu vào lửa rằng trường Wangjin cũng là một đội bóng danh giá ra phết đấy. Huấn luyện viên Ian vội vàng bịt miệng trợ lý Ly lại trong hoảng loạn. Tên khẽ cúi đầu chào tạm biệt Ian, để lại một lời hứa chắc nịch rằng một ngày nào đó, cậu nhất định sẽ báo đáp ân tình này. Khung cảnh lúc này căng như dây đàn, một bầu không khí hoàn toàn khác tại phòng thay đồ trường Wangjin. Bộ ba Do Hyung, Bong Su và Tae-sik đang đan tay vào nhau, run rẩy nhìn chằm chằm vào nhà tiên tri Yeji. Cô bé xác nhận rằng Bong Su vừa ở một mình trong căn phòng đó. Yeji bắt đầu tường thuật lại rằng máy tính vẫn đang mở và Bong Su thì đang toát mồ hôi hột lục lọi cái gì đó rất mờ ám. Một thư mục bị giấu kín bên trong một thư mục khác, và khi cô bé lỡ lời làm anh ta giật mình, Bong Su đã hét lên như một tên tội phạm bị bắt quả tang. Phải rồi, quý vị hiểu mà đúng không?
Chuyên mục phá vỡ bức tường thứ tư xin phép được lên tiếng. Thư mục ẩn trong máy tính của một chàng trai trẻ độc thân, một kịch bản quá quen thuộc. Gác lại chuyện thư mục mờ ám, Sung Tích sắn tay áo, hầm hồ yêu cầu EG xem bói cho mình ngay lập tức. Cô bé nhắm nghiền mắt, phác họa ra viễn cảnh tương lai của Sung Tích, chỉ có bóng đá, khoác trên mình bộ đồng phục màu đỏ đen, dáng vẻ ngoài 30 tuổi, chiến đấu vô cùng ác liệt. Nghe đến đây, cả bọn ồ lên sung sướng, đỏ và đen, đó chẳng phải là màu áo của Delen FC sao? Sung Tích rưng rưng nước mắt, ngỡ rằng cuối cùng giấc mơ chuyên nghiệp của mình cũng thành hiện thực. Nhưng khoan đã, có gì đó sai sai. Eugene lạnh lùng hỏi chốt một câu, vị trí thi đấu là gì? EG đẩy gọng kính, dội một gáo nước lạnh buốt xương, vị trí là hàng ghế đầu tiên trên khán đài, đang gào thét sùi bọt mép, đánh lộn với đám đông và chửi rủa ầm ĩ. Vỡ mộng, hóa ra tương lai của thanh niên Sung Tích không phải là cầu thủ, mà là một gã hooligan, một fan cuồng trung niên cộc cằn của Delen. Cả bọn chán nản thừa nhận, quẻ bói hôm nay có vẻ đi chệch hướng khỏi kết quả trận đấu mất rồi. Đúng lúc này, tiền bối Ji Yeong bước vào, gầm lên giục cả đám mau chóng chuẩn bị. Tae-sik và Do Hyung gạ tiền bối Ji Yeong, tập trung bói xem kết quả trận đấu hôm nay thế nào. Thế nhưng, nhà tiên tri của chúng ta tự nhiên lại đỏ mặt tía tai. Cô nàng bẽn lẽn liếc nhìn tiền bối Ji Yeong, nói lắp bắp xin chào. Eugene nói rằng chắc có lẽ sắp có một cuộc hẹn hò lãng mạn. Từng bước một. Và đùng, ảo tưởng sức mạnh bùng nổ, EG dang rộng hai tay, tuyên bố dõng dạc về viễn cảnh tương lai. Jaehyun bước vào lễ đường, và cô dâu chính là cô ấy. Sự chịu đựng đã đạt giới hạn, cả bọn gầm lên, túm lấy EG lắc lấy lắc để. Tụi này cáu lắm rồi nhé, đã bảo từ từ tiến triển sao lại lao đột ngột thế. Tiền bối Ji Yeong tách đám danh con ra và bảo cô bé ngừng việc bói toán sằng bậy lại. Dù đã xin lỗi, EG vẫn kịp níu áo tiền bối Ji Yeong, mạnh dạn rủ dê anh chàng đi chơi sau trận đấu. Nhìn nam thần bối rối đỏ mặt, Tae-sik chỉ biết ôm đầu than trời cho số phận hẩm hiu của hội những người anh em FA trong phòng. Nhìn mà xem, một bức tranh tương lai thật thê thảm, hai thanh niên chuẩn bị đi nghĩa vụ quân sự, một tay mơ trong tình yêu, một tên biến thái giấu thư mục và một gã hooligan trung niên. Tuyệt vời. Cậu bạn vỗ tay cắt ngang bầu không khí u ám. Đã hết thời gian khởi động, không có quẻ bói nào cho kết quả trận đấu hôm nay cả. Điều duy nhất ông mong mỏi là không có thêm bất kỳ chấn thương nào xảy ra trên sân cỏ. Bầu không khí chợt trùng xuống. Tae-sik nhắc nhở rằng đây là trận đấu đầu tiên họ phải ra sân mà thiếu vắng bóng dáng của nhạc trưởng Sejun. Sự bất an là điều không thể tránh khỏi. Nhưng sự do dự chỉ lóe lên trong chốc lát, ánh mắt của họ lập tức đanh lại, cháy lên ngọn lửa quyết tâm ngùn ngụt. Họ phải thắng, phải quét sạch phần còn lại của giải đấu. Tất cả là để đứa em út đang bó bột ở nhà được an tâm. Khoảnh khắc cánh cửa phòng thay đồ mở toang, ánh sáng tràn vào rực rỡ. Đội hình Wang Jin bước ra với khí thế áp đảo, ánh mắt sắc như dao cạo, sẵn sàng nghiền nát mọi kẻ ngáng đường. Một khung cảnh toát ra thứ năng lượng nhân vật chính quen thuộc đến rùng mình. Và trận chiến sinh tử chính thức được gọi tên Giải vô địch quốc gia, vòng 8 giải khu vực. Trường trung học Wang Jin đối đầu trường trung học Dakyung, bức màn của một cuộc thư hùng không khoan nhượng chuẩn bị được kéo lên. Nhưng khoan đã, có một biến số, thời gian đột ngột quay ngược lại một chút, đưa chúng ta về khoảnh khắc đội bóng đang ngồi trên xe buýt tiến đến sân vận động. Bên trong xe, các cầu thủ vô tư đùa giỡn, ngạo mạn cho rằng họ sẽ nhai gỏi Dakyung một cách dễ dàng. Và tất nhiên, họ có lý do để tự tin, kẻ địch hôm nay chỉ là một đội lót đường. Nhóm của Tae-sik và Do Hyung bắt đầu xì xầm to nhỏ. Họ thắc mắc tại sao Sejun vắng mặt mà vị trí tiền vệ kiến thiết lại không được thay thế bằng một cầu thủ quen thuộc khác. Bên ngoài bãi đỗ xe, hai bộ não chiến thuật của Wang Jin đang đứng đối đầu nhau. Cáo già Ian và trợ lý Lee. Không khí giữa hai người họ căng thẳng đến mức tia lửa điện xẹt tung tóe. Bọn nhóc trên xe buýt rình mò qua cửa kính, lén lút dán tai nghe trộm mưu đồ của các thầy. Câu trả lời cho đội hình sứt mẻ đã có. Trợ lý Lee muốn chơi một canh bạc mang tên xoay tua đội hình. Anh ta muốn cất các trụ cột lên băng ghế dự bị để dưỡng sức và phòng tránh chấn thương. Trợ lý Lee phân tích sắc sảo. Trận chiến cuối cùng ở vòng bảng, họ phải đối đầu với Hanyang, một con quái vật thực sự. Lee cho rằng dùng đội hình phụ để giải quyết đội yếu như Dakyung hôm nay là cách tốt nhất để tiết kiệm thể lực cho các át chủ bài. Thế nhưng, cáo già Ian gạt phất đi, khí chất của một huấn luyện viên ngoan cố bùng nổ. Ông cho rằng trong những trận cầu đinh, nếu muốn chắc thắng thì cứ phải dùng kẻ mạnh nhất, áp đảo hoàn toàn Dakyung ngay từ phút đầu mới là cách dập tắt mọi áp lực cho trận Hanyang sau này. Thuyết phục không được, trợ lý Lee bắt đầu gắt gỏng. Anh ta đưa tay chỉ thẳng mặt sếp mình, gào lên rằng bộ đôi tấn công Namju và Jaehyun đều đã chạm ngưỡng giới hạn thể lực rồi. Nếu cứ vắt kiệt sức họ, đến lúc gặp Hanyang thì Wang Jin lấy gì mà đá. Cuộc tranh cãi này lửa tiếp tục. Ian khoanh tay cau mày, bảo thủ cho rằng các đội khác cũng mệt mỏi chẳng kém gì họ. Trong khi đó, trợ lý Lee thì kiên quyết bảo vệ luận điểm, phải giành lấy chiến thắng bằng đội hình 2 để các trụ cột được thở. Tia sét chát chúa xẹt qua giữa ánh mắt của hai người đàn ông. Trợ lý Lee đẩy cao trào,
Anh ta muốn xếp mình phải nhìn xa hơn. Vòng bảng chưa phải là điểm kết thúc. Bọn họ còn nhắm đến bán kết toàn quốc và xa hơn nữa là chức vô địch. Hôm nay bắt buộc phải xoay tua. Chúng ta bị ném tóm trở lại thực tại xanh mướt của sân cỏ. Đội hình xuất phát đã được công bố. Trợ lý Lee đã thắng. Hai nhân tố mới toanh là Ji Yeong Ho và Bong Su Seo đã được tung vào sân thay thế các trụ cột. Tiếng còi khai cuộc vang lên. Hay một pha tranh chấp nảy lửa ngay từ những giây đầu tiên. Quả bóng văng lăn lóc trên mặt cỏ. Và hãy nhìn lên bảng tỷ số xem. Phút thứ 26 của hiệp 1, Wang Jin 0, Da Kyung 0. Một thế trận bế tắc. Bên cánh trái, tấm khiên thịt Tae-jun đang làm việc hết công suất. Cậu ta nhe răng cười ngạo nghễ, tuyên bố đối thủ sẽ không có cửa vượt qua mình hôm nay. Bong Su ngồi ghế dự bị tức lộn ruột, điên cuồng gào thét đồng đội mau chóng tạt bóng vào trong. Bùm, một cú đường chuyền được tung ra và người có bóng là Do Hyung. Do Hyung nhanh chóng dẫn bóng, thực hiện những pha qua bóng lắc léo. Trái bóng xé gió lao thẳng về phía khung thành Da Kyung. Đôi mắt thủ môn mở to, cậu bật người vươn tay hết cỡ. Keng, một pha cản phá xuất thần, đẩy quả bóng đi chệch sáng ngang trong gang tấc. Hàng công Da Kyung thở hồng hộc, mồ hôi nhễ nhại. Họ nhận ra hàng thủ Wang Jin quá rắn chắc. Kế hoạch bây giờ buộc phải lùi sâu đội hình, chơi tử thủ. Ngoài đường biên, trợ lý Lee cười đắc thắng. Bảng thống kê hiện rõ, Wang Jin kiểm soát bóng 77%, áp đảo hoàn toàn 23% của Da Kyung. Lee hất hàm, vênh váo vỗ tay, tự hào rằng chiến thuật xoay tua của mình đang trơn tru như lập trình. Đúng vậy, anh ta quay sang cà khịa cáo già Ian, khuyên ông bớt cái tính hay lo âu lại đi. Đội hình 2 vẫn đang dồn ép đối thủ đến nghẹt thở kia kìa. Bọn họ đang câu giờ cực tốt cho đội 1 nghỉ ngơi. Và có vẻ như não bộ của trợ lý Lee lại bắt đầu bay bổng. Anh ta làm nhảm về việc có một siêu sao hạng SSS sắp gia nhập đội. Phải, anh ta đang mơ mộng về con quái vật tên nam của Delen FC, nếu lôi kéo được tên, Wang Jin sẽ là vô đối. Trí tưởng tượng phong phú của Lee bị đập nát không thương tiếc. Ian hậm hực gõ đầu trợ lý, quát lớn bảo cậu ta bớt cái thói ra lệnh đi. Cáo già thực dụng tuyên bố thẳng thừng, muốn chiêu mộ được quái vật thì đội bóng phải có cúp vàng cái đã. Và để có cúp vàng thì làm ơn tập trung vào trận đấu trước mắt đi. Trở lại với diễn biến căng thẳng trên sân, Ian chật lưỡi khó chịu. Lão trọng tài hôm nay có vẻ bị cuồng thổi còi thì phải. Tiếng còi Pro3 liên tục vang lên xé vụn nhịp độ trận đấu. Những pha va chạm nhỏ nhặt cũng bị thổi phạt, khiến lối chơi áp đảo của Wang Jin bị chùn bước. Do Hyung lại bắt đầu tấu hài. Cậu ta kẹp cổ đồng đội, gào thét đòi ăn thua đủ với trọng tài vì bị thổi phạt lãng nhác. Ngoài đường biên, trợ lý Lee ôm đầu thở dài, tự an ủi rằng ít ra thì tiếng còi nghiêm ngặt này sẽ hạn chế chấn thương cho học trò. Trọng tâm ống kính rời khỏi mặt cỏ, đưa chúng ta ra khu vực bên ngoài hàng rào sân vận động. Hãy nhìn xem ai đang lấp ló ở đây nào, hóa ra là Sijun, cậu nhạc trưởng đang phải bó bột của chúng ta. Và đứng bên cạnh, không ai khác chính là cô em gái đanh đá của Do Hyung, kiêm luôn chức fan cuồng số 1 của cậu nhóc. Và chà, máu fan girl đang sục sôi, cô em gái nhỏ bám chặt lấy hàng rào, gào lên phẫn nộ vì một tiếng còi oan uổng của trọng tài trên sân. Cô nàng quay sang phòng mang trận má, tra hỏi Sijun xem một pha bóng như thế mà cũng bị gọi là phạm lỗi sao. Sijun đứng chôn chân, mặt đơ ra một đống, mồ hôi hột rớt ròng ròng vì chót không hùa theo cơn giận của nàng. Thấy Krat cứ im ỉm, cô em gái Do Hyung lập tức đỏ mặt tía tai, xù lông nhím lên, quát tháo rầm rĩ rằng nếu cậu định bơ cô thì gọi cô ra đây làm cái gì cơ chứ. Một pha giận dỗi mang đậm phong cách Tisander y hệt ông anh trai, bị ăn mắng xối xả, Sijun sợ đến mức chỉ biết rụt cổ lắp bắp xin lỗi lia lịa. Đúng là thiên tài nhãn quan trên sân cỏ thì cũng phải chắp tay chào thua trước con gái mà thôi. Bất chợt, cơn thịnh nộ qua đi, cô em gái Do Hyung trầm ngâm nhìn về phía sân cỏ, giọng điệu trở nên dịu dàng và sâu sắc đến lạ. Nàng fangirl tự tin tuyên bố rằng mình biết thừa tại sao hôm nay Sijun lại mang vẻ mặt thẫn thờ như thế. Cô nàng trổ tài phân tích tâm lý xuất thần, rằng giờ phút này Sijun đang rất khao khát được lao vào sân thi đấu cùng anh em. Nhưng mặt khác, cậu lại đang dằn vặt ghen tị vì thấy cả đội dường như vẫn đá quá tốt dù không có mũi nhọn kiến thiết là cậu. Cô em gái nhỏ mỉm cười quay sang, chốt lại một câu mang đầy tính triết lý điện ảnh, rằng điều đó chứng tỏ Sijun đã thực sự coi bóng đá là một phần sinh mạng rồi. Khung cảnh lúc này lãng mạn vô cùng, cơn gió nhẹ thổi qua mái tóc thiếu nữ. Sijun nhìn cô chằm chằm không nói nên lời. Cảm động quá chăng? Vâng, cảm động đến rơi nước mắt, nhưng mà là đau đến rơi nước mắt. Xin phép được phá vỡ bức tường thứ tư một chút để vạch trần suy nghĩ thực sự của nhân vật chính lúc này. Chẳng có cái sự ghen tị sâu sắc hay hòa mình vào bóng đá quái nào ở đây cả. Sự thật là Sijun đang than trời trong bụng vì cái chân bó bột đang đau muốn gãy rụng do phải đứng quá lâu. Nhưng nhìn cô nàng đang nhập vai nữ chính thấu hiểu sâu sắc thế kia, Sijun tự nhủ tốt nhất là mình cứ ngậm miệng lại thì hơn. Thật cạn lời. Sự chịu đựng cơn đau chân của Sijun bên ngoài hàng rào dường như cũng cộng hưởng với sự bế tắc của các đồng đội bên trong sân. Wang Jin tiếp tục dồn ép bằng những đường bóng nảy lửa, nhưng bàn thắng thì vẫn bật vô âm tín. Huấn luyện viên của Da Kyung đứng khoanh tay ngoài đường biên,
ánh mắt lóe lên sự xảo quyệt. Bảng thống kê hiện ra rõ ràng, 77% thời lượng kiểm soát bóng nghiêng về Wang Jin. Sau cú sút so với 1. Thế nhưng, con số quan trọng nhất là tỷ số, vẫn đang là 0-0, lưới của họ chưa hề rung lên. Và đây rồi, chiến lược của kẻ đóng vai cửa dưới bắt đầu lật bài ngửa, lão huấn luyện viên Da Kyung tự nhủ, cứ để cho Wang Jin vắt sức lấn lướt đi. Chỉ cần đối phương mải mê tấn công mà để lộ ra một khe hở nhỏ bằng lỗ kim thôi, Da Kyung sẽ không bao giờ bỏ lỡ. Sự rình rập của Da Kyung là có thật, nhưng họ đã đánh giá quá thấp ngọn lửa chiến đấu của những kẻ đóng thế bên phía Wang Jin. Nhìn xem, đội bóng áo vàng đen đang dâng đội hình lên cực cao, dồn ép đối thủ lùi sâu gò bó ngay trước vòng cấm địa. Một pha dốc bóng xé gió đâm thẳng vào trung lộ, sự kiện đã điểm, cầu thủ Wang Jin đột ngột phanh gấp. Dẹt, một cú lừa bóng khét lẹt, hậu vệ Da Kyung mất đà chới với, toát mồ hôi hột khi nhận ra động tác giả của tên nhóc này quá sắc bén, nhanh đến mức mắt thường không theo kịp. Toàn bộ hệ thống phòng ngự bị xé toạc chỉ bằng một nhịp hãm bóng, góc sút đã mở toang, vung chân, bùm, trái bóng nén luồng không khí, lao vút đi như một viên đạn đại bác găm thẳng về phía khung thành Da Kyung. Gió rít gào bên tai, lão huấn luyện viên Da Kyung ngoài đường biên hốt hoảng gào thét, mạch máu nổi hằn trên trán. Ông ta trố mắt kinh ngạc, tự hỏi đó là một cú dứt điểm thẳng hay là một đường chuyền xé toang đội hình. Và câu trả lời là một đường kiến tạo thiên tài, ách chủ bài trên hàng công của Wang Jin đã đánh hơi thấy cơ hội. Cậu ta băng cắt vào như một bóng ma, tung ra một nụ cười nửa miệng đầy tự tin ngay trước mũi hậu vệ đối phương. Thay vì dứt điểm uy lực bằng mu bàn chân như đối thủ dự đoán, một quyết định vô cùng tinh quái được đưa ra, chip shot, mũi giày khẽ gẩy nhẹ xuống gầm bóng. Một cú sục bóng lạnh lùng, điệu nghệ và đầy ngẫu hứng. Bóng rời chân, thủ môn Da Kyung hoảng hốt đổ người lao ra cản phá trong tuyệt vọng nhưng đã quá muộn. Quả bóng nhẹ nhàng vút lên cao, vẽ một đường cong parabol trêu ngươi ngay trên đỉnh đầu thủ thành tội nghiệp. Mọi âm thanh như bị hút cạn, tất cả ánh mắt trên sân đều nín thở hướng theo quỹ đạo bay của trái bóng. Thời gian như ngừng trôi trong khoảnh khắc tử thần ấy. Sraak, tung lưới. Vâng thưa quý vị, lưới của Da Kyung đã rung lên bần bật. Lối chơi tử thủ rình rập đã bị nghiền nát hoàn toàn bởi sự kết dính hoàn hảo của các cầu thủ Wang Jin. Một bàn thắng mở tỷ số quá đẳng cấp. Một pha đi bóng xé gió đâm thẳng vào trung lộ của Wang Jin. Stretch, một động tác giả khét lẹt. Hậu vệ Da Kyung trố mắt kinh hãi, toát mồ hôi hột khi nhận ra mình vừa bị vặn sườn bởi một pha ngoặt bóng nhanh như điện xẹt. Hàng phòng ngự bị xé toạc, tiền đạo Wang Jin vung chân tung cú sút, không, vẫn là một cú lừa. Lão huấn luyện viên Da Kyung ngoài đường biên hoảng hốt nhận ra ý đồ thực sự của tên nhóc này. Một đường kiến tạo tinh tế. Trái bóng bay vút lên, vượt qua hàng rào phòng ngự. Khung thành đã mở toang, thủ môn Da Kyung tuyệt vọng bay người cản phá trong không trung, nhưng quỹ đạo quả bóng tàn nhẫn vượt qua ngoài tầm với của cậu ta. Sraak, tung lưới, lưới của Da Kyung đã rung lên bần bật, phút thứ 30 của hiệp 1, Wang Jin chính thức vươn lên dẫn trước 1-0, các cầu thủ áo vàng đen lao vào ôm lấy nhau gào thét ăn mừng điên cuồng. Lùi lại một chút để phân tích pha bóng vừa rồi. Đừng tưởng cú sục bóng đó chỉ là sự ngẫu hứng cậy nhờ vào may mắn. Một người đồng đội áo vàng đen đang nhìn Jong-wan bằng ánh mắt nể phục. Cậu thầm đánh giá, dù vòng cấm có đông hậu vệ đến mấy, cú sút đó không hề là một pha vung chân bừa bãi. Sự thật là, bộ não của tiền đạo số 11 đã vạch sẵn quỹ đạo cho tình huống bóng 2. Ngay cả trong trường hợp thủ môn đẩy được bóng ra, Jong-wan cũng đã tính toán điểm rơi để lao và bồi thêm một nhát dao chí mạng. Quả là nhãn quan của một con quái vật săn bản đích thực. Bầu trời trong xanh cuồn cuộn mây trắng, tĩnh lặng đến lạ thường, trái ngược hoàn toàn với nhịp độ nghẹt thở bên dưới mặt cỏ. Siung, trái bóng vẫn tiếp tục luân chuyển, những pha tranh chấp không khoan nhượng liên tục nổ ra ở khu vực giữa sân. Nhưng Da Kyung đã hoàn toàn kiệt sức trước khả năng áp đặt thế trận của Wang Jin. 3, tiếng còi kết thúc hiệp 1 cất lên. Bảng tỷ số tạm dừng ở mức 1-0. Dù không có thêm bàn thắng nào được ghi, nhưng bất cứ ai trên sân cũng thừa hiểu những chú hổ Wang Jin đang nắm giữ hoàn toàn yết hầu của trận đấu. Phút nghỉ ngơi tại khu vực kỹ thuật bắt đầu. Trợ lý Lee chống nạnh, hất mặt lên trời cười hô hố đắc thắng. Vừa tu nước ực ực, các cầu thủ ngớ người khi nghe Lee dõng dạc sướng tên ba trụ cột, Jong-wan, Ho và Do Hyung sẽ ra nghỉ ngay khi hiệp 2 bắt đầu. Đội phó tóc đỏ cau mày cự nự, thắc mắc tại sao lại thay người sớm thế khi đối thủ đang bị ép sân. Nhưng trợ lý Lee xua tay phẩy phẩy. Anh ta tự mãn vỗ ngực, bảo bọn trẻ hãy cứ tin tưởng tuyệt đối vào nhãn quan chiến thuật thiên tài của mình đi. Lúc này, cáo giả Ian mới lườm cậu trợ lý một cái. Ông trầm giọng cảnh cáo rằng thay người lúc này là quá mạo hiểm, ít nhất hãy đợi có thêm bàn thắng gia tăng cách biệt đã, chứ mới 1-0 thì chưa nói lên được điều gì. Nhưng trợ lý Lee hôm nay ăn phải gan hùm rồi, anh ta chu mỏ, thở dài thườn thượt, trách sếp mình sao lại đa nghi đến thế. Lee ưỡn ngực khẳng định mọi thứ đều nằm trong tính toán của mình, và Ian cứ việc yên tâm ngồi xem kịch hay. Và chuyên mục phá vỡ bức tường thứ tư xin phép được lên sóng. Quý vị khán giả thân mến, phàm là xem anime hay đọc truyện tranh, hễ cứ thấy nhân vật nào gáy sớm, cười đắc thắng khi trận đấu chưa ngã ngũ, thì y như rằng chuẩn bị nhận trái đắng, hãy chờ xem cái nghiệp nào sẽ quật trợ lý Lee đây.
Chuyển cảnh lên hàng ghế khán đài, nơi Sejun và cô em gái của Do Hyun đang ngồi thu lu một góc. Cô nàng híp mắt chất vấn ông anh mình dặn cậu phải ở nhà tĩnh dưỡng cơ mà, sao giờ lại lù lù vác cái chân bó bột ra đây. Sejun gãi đầu gãi tai, bẽn lẽn thú nhận rằng cáo già Ian cấm tiệt cậu vác mặt đến, nên cậu chỉ dám trốn ra đây, định bụng ngồi xem lén một tí rồi sẽ lẳng lặng chuồn về. Đam mê bóng đá đến thế là cùng. Trở lại với băng ghế chỉ đạo của Da Kyung, lão huấn luyện viên đang ngồi chạng háng, vò đầu bứt tai. Lão lẩm bẩm tính toán, hạt nhân số 1 Sejun An đã vắng mặt là một món hời lớn. Thêm vào đó, nhìn cái cách Wang Jin chuẩn bị thay người, lão thừa hiểu họ đang muốn xoay tua để giữ sức. Giữa cái tình thế ngặt nghèo này, lão cố căng mắt tìm kiếm một biến số ẩn, một điểm yếu chí mạng nào đó trên sân để bám víu và lật ngược ván cờ. Và có vẻ như lão đã tìm ra. Hiệp 2 chính thức bắt đầu ở phút 48. Proba vừa vào sân, một tiếng còi chói tai đã cất lên lãng nhách vì một pha va chạm nhẹ. Cầu thủ Wang Jin ngơ ngác, còn tưởng còi bị hỏng. Chuyện quái gì đang xảy ra vậy? Cáo già Ian và lão huấn luyện viên Da Kyung cùng lúc nhận ra điều bất thường. Vị trọng tài bắt chính hôm nay là một tay lính mới tò te, ông ta cực kỳ nhạy cảm và khắt khe với mọi pha va chạm dù là nhỏ nhất. Ánh mắt huấn luyện viên Da Kyung bừng sáng như bắt được vàng. Biến số ẩn chính là đây. Lập tức, một cái bẫy hoàn hảo được răng ra. Da Kyung từ bỏ thế trận phòng ngự đổ bê tông. Họ bắt đầu sử dụng kỹ thuật ngụy trang, giả vờ kiểm soát bóng, nhiều mối Wang Jin dâng lên cướp. Họ đang muốn biến trận đấu thành một rạp hát. Và Wang Jin đã cắn câu, vừa chạm nhẹ một cái, cầu thủ Da Kyung đã lăn đùng ra sân, lảo đảo như bị đâm. Proba, lại là tiếng còi oan nghiệt cắt vụn nhịp độ trận đấu, gã trọng tài non tay liên tục tuýt còi phạt đội áo vàng đen. Sự ức chế dâng cao tột độ, tranh chấp ác liệt nổ ra, và chuyện gì đến cũng phải đến, một pha va chạm không hề cố ý, nhưng trọng tài lính mới lập tức lao đến. Xoẹt, một chiếc thẻ vàng rực chĩa thẳng vào mặt tiền đạo số 11 Jongwan. Jongwan ôm mặt oan ức gào lên giải thích. Ngoài đường biên, trợ lý Lee như bị sét đánh trúng. Anh ta vào đầu hoảng loạn khi nhớ ra luật của giải đấu, nếu nhận đủ 2 thẻ vàng, Jongwan sẽ bị treo giò ở trận tử chiến quyết định với Hanyang. Không còn sự lựa chọn nào khác, canh bạc đã sụp đổ. Trợ lý Lee cắn răng tung biển thay người, buộc phải rút ngay ách chủ bài Jongwan ra sân thay bằng số 5 Ho để tránh rủi ro ăn thêm thẻ. Wang Jin chính thức mất đi họng pháo nguy hiểm nhất. Tiền đạo mang áo số 11 hậm hực bước ra ngoài đường biên. Lão huấn luyện viên Da Kyung thì cười híp cả mắt. Kế hoạch mượn tay trọng tài để loại bỏ ngòi nổ đối phương đã thành công mỹ mãn. Nanh vuốt của Wang Jin đã bị bẻ gãy. Mất đi sức ép khổng lồ từ hàng công, hàng thủ Wang Jin lập tức chao đảo. Nhận thấy đối phương lùi sâu, Da Kyung chớp lấy thời cơ, dồn toàn lực lao lên phản công. Áp lực ngột ngạt bắt đầu đè nặng lên khu vực cấm địa của thủ môn áo vàng. Trên khán đài, cô em gái Do Hyun bực bội phàn nàn với Sejun rằng gã trọng tài này bắt ép lộ liễu quá. Sejun thì mồ hôi ướt đẫm trán, ánh mắt dán chặt vào sân với dự cảm chẳng lành. Đúng là thiên vị rõ ràng. Và rồi, cơn ác mộng ập đến, phút thứ 55, một đường chọc khe sắc lẹm xé toạc hàng thủ Wang Jin. Hai hậu vệ áo vàng lao vào xoạc bóng truy cản tiền đạo Da Kyung. Bụp, một pha va chạm trong vòng cấm. Probaba, trọng tài lập tức chỉ tay thẳng vào chấm 11m, penalty cho Da Kyung, sân vận động vỡ òa. Cả đội Wang Jin điên cuồng vây lấy ông vua áo đen, gào thét giải thích rằng họ đã chạm bóng trước, nhưng mọi lời biện hộ đều vô ích trước cái lắc đầu lạnh lùng của trọng tài. Không khí nghẹt thở, cầu thủ Da Kyung ôm gọn trái bóng đặt lên chấm phạt đền, chạy đà, vung chân, siút, một cú sút sấm sét xé gió lao đi, thủ môn Wang Jin đã đoán đúng hướng, bay người hết cỡ. Nhưng không kịp, Strack, trái bóng xé toạc mảnh lưới. 1-1, tỷ số được san bằng, toàn đội Da Kyung lao vào nhau ôm ấp, gào thét ăn mừng điên cuồng như thể họ vừa chạm tay vào chiếc cúp vô địch. Một gáo nước lạnh dội thẳng vào tham vọng kiêu ngạo của Wang Jin. Bong Su ôm đầu vào tóc, chết chân tại chỗ khi nhận ra đội nhà đang đứng bên bờ vực thẳm. Các cầu thủ dự bị cũng lo lắng cho rằng nên yêu cầu huấn luyện viên cho vào sân, nhưng đội trưởng vẫn bình thản cho rằng quyết định nằm ở huấn luyện viên và trợ lý. Ngoài ra Do Hyun vẫn còn trong đội hình tấn công, Do Hyun thì tức tối gầm gừ, lời tiên tri xui xẻo sáng nay ứng nghiệm rồi sao? Quý vị có tò mò lý do thực sự khiến trợ lý Lee bằng mọi giá phải xoay tua đội hình không? Hãy nhìn bảng chiến thuật đang đỏ lòm kia kìa, thể lực của toàn bộ đội hình chính Wang Jin đã chạm đáy, cạn kiệt năng lượng, bị gỡ hòa, áp lực tâm lý, thảm họa thực sự dành cho Wang Jin chỉ mới bắt đầu. Tiếng còi kết thúc hiệp 1 vang lên, màn hình lia thẳng đến khu vực kỹ thuật của Wang Jin. Không có những nụ cười đắc thắng hay màn ăn mừng ngạo nghễ nào cả. Bộ ba Do Hyun, Ho và Jongwan gục xuống thảm cỏ, thở dốc như kéo bể, mồ hôi túa ra như tắm. Thể lực của họ đã chạm đáy. Trợ lý Lee nhìn tình trạng thê thảm của các học trò, khuôn mặt anh tối sầm lại. Không còn sự lựa chọn nào khác, anh buộc phải lên tiếng đưa ra quyết định khó khăn nhất. Ngay khi hiệp 2 bắt đầu, Do Hyun và Ho sẽ bị rút ra khỏi sân. Lee nhăn nhó giải thích cho các cầu thủ, vấn đề cốt tử lúc này chính là thể lực,
Việc thiếu vắng bộ não Sejun An đã ép các tiền đạo phải di chuyển gấp đôi bình thường. Lee nhấn mạnh, mục tiêu duy nhất bây giờ là ghi bàn quyết định thật nhanh rồi lui về dưỡng sức cho trận sinh tử ngày mai. Thế nhưng, những cái đầu nóng đang xe máu trên sân đâu có chịu nghe lời, đội phó tóc đỏ cự nữ gay gắt thắc mắc tại sao lại thay người quá sớm trong khi đối thủ hoàn toàn lép vế. Cậu ta muốn thi đấu đến cùng. Sự bất tuân dâng cao, trợ lý Lee điên tiết quát mắng đám nhóc bướng bỉnh, nhắc nhở chúng rằng gã huấn luyện viên trưởng còn chẳng thèm xen vào kìa. Đúng lúc này, cáo già Ian mới trầm mặt ra uy. Lão huấn luyện viên nhíu mày, tỏa sát khí áp đảo đám học trò. Trên sân bóng, chỉ thị của ban huấn luyện là luật pháp. Nhưng kẻ biến số Do Hyun nhà ta nào có vừa, thanh niên này dở luôn trò ăn vạ, nằm lăn lộn trên sàn gào thét đòi đá tiếp, mặc kệ trợ lý Lee đang nhức đầu ôm chán. Một pha tấu hài không thể cản nổi giữa bầu không khí căng thẳng, cuối cùng Lee phải lườm rách mắt, lớn tiếng đe dọa thì cái nết bướng bỉnh của tên nhóc kia mới chịu nằm im. Sự vùng vằng của Do Hyun cuối cùng cũng đem lại kết quả. Cậu ta được giữ lại trên sân, nhưng vẻ mặt vô cùng căng thẳng. Trợ lý Lee thở dài giải thích cho sếp mình. Anh biết việc giữ nguyên một hàng công kiệt sức là vô cùng nguy hiểm, nhưng lịch thi đấu ác nghiệt buộc anh phải đánh cược, cầu mong họ sẽ không mắc sai lầm. Cáo già Ian khoanh tay, khuôn mặt toát lên sự lo âu tột độ. Ông thừa nhận Lee nói đúng, việc xoay tua bảo toàn thể lực là sống còn. Mạo hiểm thay người lúc này có thể làm vỡ hệ thống, nên bọn họ quyết định đặt chọn sinh mạng vào tuyến giữa, nơi bộ đôi cựu binh Nam Du và vị vua Jaehyun Wang đang sừng sững trấn giữ. Hiệp 2, phút thứ 75, tỷ số lúc này là 1-1. Thế trận lúc này vô cùng hỗn loạn, bóng liên tục được phất dài dạt sang hai biên. Do Hyun chạy thục mạng bám theo, nhăn nhó cáu bẳn vì các tuyến đã hoàn toàn đứt gãy kết nối. Cầu thủ Wang Jin dốc hết chút sức tàn, nỗ lực đột phá bằng kỹ thuật cá nhân, một pha lật bóng qua đầu đối phương. Trông thì có vẻ xịn sò mang dáng dấp của kỹ năng Freak Bolasi lừng danh đấy. Trọng tâm ống kính lúc này chĩa thẳng vào kẻ biến số Do Hyun heo. Mồ hôi nhễ nhại lan dài trên thái dương, cậu ta nghiến răng ken két. Bóng đang nằm trong chân Do Hyun, nhưng cậu ta lại đang lưỡng lự. Do Hyun thầm rủa xả trong đầu. Vốn dĩ bản năng của cậu là rình rập và dứt điểm, cái việc phải cầm bóng, ngẩng đầu lên tìm kiếm khoảng trống kiến thiết này hoàn toàn không phải là thứ cậu muốn làm. Nhưng trong bối cảnh vắng Sejun, cậu biết giao quả bóng này cho ai bây giờ. Wang Jin dồn quân lên, giữa vòng vây của ba cầu thủ áo xanh, Do Hyun khéo léo che chắn. Đôi mắt cậu lia nhanh như chớp. Và kìa, một tiếng thét lớn vọng lại từ hành lang cánh. Đồng đội tóc xanh vuốt ngực của cậu đang trống trải, một khe hở đã lộ ra. Bùm, mũi giày vung lên, không chần chừ thêm một giây nào nữa, Do Hyun tung ra một đường chuyền vượt tuyến xé toạc không gian. Quả bóng xé gió lao đi, vẽ một đường cong tuyệt đẹp rót thẳng vào khu vực cấm địa của Da Kyung. Một cơ hội bằng vàng khi hàng thủ đối phương đã bị hút hết về phía Do Hyun. Thủ môn Da Kyung hốt hoảng lao ra vòng 5m50, nhưng cầu thủ Wang Jin đã chọn đúng điểm rơi. Bật cao, lực văng hoàn hảo, bụp, một pha đánh đầu cực kỳ dũng mãnh đập thẳng vào trái bóng. Mọi ánh mắt dán chặt vào quỹ đạo của tử thần. Thủ môn đã hoàn toàn bó tay. Thế nhưng, keng, một âm thanh khô khốc vang lên đập nát mọi hy vọng. Trái bóng dội thẳng vào xà ngang văng ngược trở ra ngoài trong sự ngỡ ngàng tột độ của toàn bộ các cầu thủ áo vàng đen. Các cầu thủ Wang Jin ôm đầu gào thét. Cái quái gì thế này, khung thành đã bỏ trống rồi cơ mà, ngay cả ngoài đường biên, bầu không khí tiếc nuối cũng nổ tung. Trên khán đài, cô em gái của Do Hyun bốc hỏa thực sự, cô nàng chỉ tay thẳng xuống sân, nhăn nhó gào lên rát cả cổ họng, chê bai rằng một quả bóng 10 như thế mà cũng đánh đầu trượt, đổi lại là ông nội cô ở nhà khéo còn dễ dàng ghi bàn hơn. Sejun ngồi cạnh toát mồ hôi hột, vội vàng xua tay khuyên cô nàng bớt nóng. Trong khi Wang Jin còn đang chìm trong sự nuối tiếc, thì thủ môn Da Kyung đã nhanh chóng ôm gọn quả bóng bật ra. Và ngay tại khoảnh khắc này, nhãn quan thiên tài của Sejun trên khán đài đã bắt đầu phân tích động thái của đối thủ. Sejun nheo mắt nhận ra một sự thật lạnh người. Dù vừa thoát chết trong gang tấc, nhưng hệ thống phòng ngự của Da Kyung không hề có dấu hiệu hoảng loạn hay xô lệch. Họ giữ cự ly đội hình cực kỳ hoàn hảo, không có những đường chuyền ngắn rủi ro. Lão huấn luyện viên Da Kyung đang chỉ đạo học trò chơi bóng dài, phất thẳng lên trên. Góc máy chuyển hướng về phía đường biên. Lão huấn luyện viên Da Kyung khoanh tay, khuôn mặt toát ra sự nguy hiểm của một con cáo già lọc lõi. Lão thầm đánh giá, sự chênh lệch đẳng cấp giữa đội hình chính và dự bị của Wang Jin là quá lớn. Điều đó có nghĩa là các lựa chọn thay người của trợ lý Lee vô cùng hạn hẹp. Ông ta nhếch mép phân tích, trong một lịch thi đấu dày đặc thế này, việc Wang Jin xoay tua không phải là một chiến thuật dạo chơi, mà là một sự bắt buộc để duy trì hơi tàn. Nhưng với Da Kyung, một đội bóng cửa dưới, họ đã quen với việc cày ải từ đầu đến cuối. Và thế là cái bẫy mệt mỏi được giăng ra. Da Kyung chủ động nhường thế trận, đổ bê tông phòng ngự, ép Wang Jin phải dốc sức tấn công bằng những quả tạt từ hai biên. Họ muốn vắt kiệt từng giọt thể lực cuối cùng của bầy hổ áo vàng. Trở lại khán đài, bộ não của Sejun cũng đã ghép nối xong bức tranh chiến thuật đẫm máu này. Cậu xót xa nhận ra, Da Kyung đang đánh vào chính điểm yếu chí mạng của đội nhà. Khi Wang Jin thiếu đi một chạm trung chuyển bóng ở giữa sân, họ buộc phải dùng bóng dài,
phung phí thể lực một cách vô ích. Sijun nghiến răng, đối thủ đang khóa chặt hàng thủ, chờ đợi Wang Jin tự cạn kiệt năng lượng. Lẽ ra Wang Jin phải là đội áp đặt lối chơi, nhưng bây giờ họ đang khiêu vũ trên lòng bàn tay của kẻ địch và mọi thứ chưa dừng lại ở đó. Chuyển cảnh xuống sân, tranh chấp nổ ra, hai cầu thủ Wang Jin lao vào đoạt bóng. Cầu thủ Da Kyung ngã nhào. Ba, tiếng còi xé tai vang lên. Lại một lần nữa, trọng tài thổi phạt Wang Jin, đám nhóc áo vàng điên tiết vây quanh trọng tài, gào thét hỏi tại sao họ liên tục bị cắt còi trong những pha tranh chấp hoàn toàn bình thường. Gã trọng tài lính mới mặt lạnh như tiền, kiên quyết bảo vệ phán quyết. Cáo già Ian khoanh tay, đôi mắt sắc lẹm phân tích tình hình. Lão huấn luyện viên dày dạn kinh nghiệm nhận ra ngay vấn đề cốt lõi, sự thiệt thòi khổng lồ mà Wang Jin đang phải gánh chịu đến từ những quyết định thổi phạt quá mức khắt khe của tay trọng tài mới vào nghề. Ian thầm đánh giá, bản sắc của bầy hổ Wang Jin là gì? Đó chính là những pha chọc khe sắc lẹm và những đợt lên bóng tấn công nhanh như vũ bão. Lối chơi pressing tầm cao, không ngần ngại lao vào những pha tranh chấp tay đôi nảy lửa vốn là vũ khí hủy diệt của họ. Thế nhưng hôm nay, vũ khí ấy đã bị tước đoạt một cách tàn nhẫn. Ba, cờ biên phất lên lạnh lùng, lại là việt vị. Cứ hễ Wang Jin dốc bóng dâng cao là y như rằng tiếng còi lại vang lên cắt vụn nhịp độ trận đấu. Do Hyung giơ tay lên trời, uất ức phàn nàn với trọng tài. Bọn họ đang bị trói chân trói tay. Cậu ta nghiến răng ken két, mồ hôi vã ra như tắm, thầm chửi thề trong bụng. Đến cả ông trọng tài biên cũng bắt gắt gao đến từng mm thế này thì hàng công làm sao mà đá. Với tình thế này, rất khó để Wang Jin có thể khoan thủng không gian phía sau hàng thủ đối phương. Trái ngược hoàn toàn với sự nôn nóng bốc hỏa của Wang Jin, Da Kyung lại đang thong dong đến phát bực. Bọn họ cố tình triển khai bóng chậm chạp nhất có thể. Dưới sân, các cầu thủ áo xanh ung dung truyền bóng qua lại. Họ ý ới gọi nhau cứ tà tà mà đá, dồn toàn lực chỉ để kiểm soát bóng, du ngủ thế trận. Cáo già Ian đưa mắt nhìn bao quát sân. Với những quyết định khắt khe từ tổ trọng tài, không cần là thiên tài cũng thấy rõ đội nào đang phải chịu thiệt thòi lớn nhất ở đây. Nhận ra rủi ro, trợ lý Lee bắt đầu ôm đầu hoảng loạn. Anh ta lắp bắp tự nhủ, cứ cái đà này, thẻ phạt sẽ thi nhau bay về phía Wang Jin nhiều hơn hẳn đối thủ, kế hoạch thay người đã hoàn toàn đổ bể. Những sự thay đổi người đáng lẽ được thực hiện thong thả theo nhịp độ trận đấu, nay lại bị ép phải diễn ra vội vã sớm hơn dự kiến chỉ để né thẻ phạt. Sự hỗn loạn đang lan rộng, trong khi đó, ở phía bên kia chiến tuyến, lão huấn luyện viên Da Kyung nở một nụ cười nửa miệng đầy tà ác. Lão ta thầm tính toán, vẫn còn một yếu tố chí mạng nữa đang dồn Wang Jin vào cửa tử. Đó chính là sự chênh lệch về lòng quyết tâm, hai chữ khát khao đang rực cháy trong mắt các cầu thủ cửa dưới. Dưới sân, áo xanh và áo vàng lao vào nhau đoạt bóng với một lực đạo kinh hồn. Rung, âm thanh va chạm chất chúa vang vọng cả sân vận động. Tốc độ trận đấu đột ngột bị đẩy lên mức chóng mặt. Quả bóng văng lên không trung, cầu thủ hai bên bật cao tranh chấp không khoan nhượng. Pass, không một ai chịu lùi bước. Trọng tâm ống kính giờ đây dồn cả vào Ujin, chàng thủ môn tóc đỏ bốc lửa của Wang Jin. Nhưng ngọn lửa kiêu hãnh của cậu lúc này đang bị dội một gáo nước lạnh toát. Đôi mắt Ujin đảo điên cuồng quét qua mặt sân, và thứ cậu thấy là một thảm họa thực sự. Toàn bộ đồng đội áo vàng đen của cậu đang thở dốc, lết từng bước nặng nhọc như đeo chì. Việc chạy bao sân thay cho sự vắng mặt của Sijun đã vắt kiệt từng giọt sức lực cuối cùng của họ. Không một ai có đủ thể lực để bứt tốc nhận bóng, tách khỏi sự đeo bám rát rạt của đối phương lúc này. Bí bách và không còn sự lựa chọn, đúc, cắn chặt môi, thủ môn Ujin buộc phải vung tay, đấm mạnh quả bóng văng ra tít ngoài đường biên ngang. Cậu chấp nhận chịu một quả phạt góc, còn hơn là mạo hiểm ném bóng rồi bị cướp ngay trước vòng cấm địa đội nhà. Vừa đẩy quả bóng ra ngoài, Ujin lập tức gầm lên phẫn nộ. Cậu gắt gỏng chất vấn hàng phòng ngự đội nhà đang làm cái quái gì mà lại để lộ ra những khoảng trống chết người đến vậy. Tại sao tiền đạo đối phương lại thoải mái chạy chỗ mà không có ai theo kèm? Sự hoảng loạn thực sự đã bắt đầu gặm nhấm Wang Jin. Trong khi đó, hãy nhìn về phía những cầu thủ áo xanh Da Kyung, hai tiền đạo của họ cũng đang thở hồng hộc, lảo đảo dìu lấy nhau vì kiệt sức. Nhưng hệt như những con sói đói bị thương, ánh mắt họ vẫn rực lên ngọn lửa không thể dập tắt, bọn họ đang muốn gầm thẳng vào mặt sự kiêu ngạo của những kẻ được gọi là hạt giống kia. Bọn họ tự nhủ, cùng đứng trên một sân khấu, cùng đổ máu và mồ hôi, chẳng lẽ Wang Jin nghĩ những kẻ cửa dưới như Da Kyung không biết khát khao chiến thắng là gì sao? Không, Da Kyung tuyệt đối không buông xuôi, tuyệt đối không tuyệt vọng, sự lì lợm và không chùn bước trước nghịch cảnh, đó chính là lằn ranh khác biệt lớn nhất, đẫm máu nhất giữa hai đội lúc này. Và cơ hội từ quả phạt góc đã đến, rung, mũi giày cầu thủ Da Kyung vung lên chém mạnh vào quả bóng. Trái bóng vẽ một đường cong sắc lẹm, xé toạc không khí lao thẳng vào khu vực từ địa trước khung thành Wang Jin. Ngoài đường biên, lão huấn luyện viên Da Kyung trừng mắt nhìn theo quỹ đạo quả bóng. Lão chốt hạ một câu tàn nhẫn nhưng chính xác đến gai người. Lão tuyên bố, một khe hở vô cùng bé nhỏ sinh ra từ sự chênh lệch về nhận thức, về khát khao sinh tồn, sẽ chính là lưỡi dao kết liễu, tàn phá Wang Jin trong ngày hôm nay. Bùm, một pha không chiến nổ ra, cầu thủ hai đội lao vào nhau tới tấp trên không trung. Dung, bằng tất cả sức dướn và sự khao khát tột độ, áo xanh đã bật cao hơn,
một pha đánh đầu uy lực đè bẹp hoàn toàn sức kháng cự yếu ớt của hàng thủ áo vàng đen đang rã rời thể lực. Chúng ta cùng quay lại một chút về chấp trước. Nhìn những cầu thủ Da Kyung đi, bọn họ đang thở dốc, mồ hôi nhễ nhại, nhưng ánh mắt thì rực lửa như bầy sói đói. Đừng tưởng không phải là đội hạt giống thì họ không khao khát chiến thắng. Họ đã chiến đấu bằng cả sinh mạng trên cùng một sân cỏ này. Một cái nghiến răng tột độ, đối với Da Kyung, tuyệt vọng không có trong từ điển. Họ tin rằng chính khao khát sinh tồn hoang dại ấy là thứ vũ khí duy nhất để đè bẹp những kẻ cửa trên như Wang Jin. Chỉ cần một khoảnh khắc lơ là, một khe hở nhỏ bé sinh ra từ sự chênh lệch nhận thức, cũng đủ để nghiền nát con mồi. Bùm, một cú dứt điểm sấm sét xé toạc không khí, hướng thẳng về phía khung thành Wang Jin. Cửa tử đã mở toang, mọi người nín thở chờ đợi phán quyết cuối cùng. Rầm, nhưng không, thủ môn Ujin tung người như một con thú bị dồn vào đường cùng, đôi găng tay của cậu ta đã chạm được vào bóng, cậu ta gầm lên trong suy nghĩ, khốn kiếp, ít nhất thì ông đây cũng chặn được cú sút này. Nhưng nguy hiểm vẫn chưa trôi qua, bóng bật ra ngoài và tiếng gào thét vang lên khắp sân, phá nó ra, chỉ cần đẩy quả bóng khốn kiếp này ra ngoài là sống sót. Một hậu vệ Wang Jin lao đến, tung chân vung một cú sút giải vây cật lực, khoan đã, cái quái gì thế này, trượt chân ư? Quả bóng không bay đi mà lọt thỏm lên không trung một cách vô hại. Một tình huống bóng chết người, ái chà, có vẻ như tác giả rất thích đùa giỡn với nhịp tim của độc giả chúng ta thì phải. Quả bóng lơ lửng giữa trời biến thành miếng mồi ngon. Cầu thủ hai bên lao vào nhau như những con thiêu thân, cộc, một pha va chạm nảy lửa trên không trung, tiền đạo Nam Du của Wang Jin đã chiến thắng trong pha không chiến. Đẹp lắm đàn anh. Nhưng niềm vui ngắn chẳng tày gang, lực va chạm quá mạnh khiến cú đánh đầu giải vây mất hoàn toàn lực lượng. Quả bóng yếu ớt rơi xuống, vẫn chưa ra khỏi vòng cấm, khốn kiếp, tập trung vào. Bầy sói Da Kyung lại tiếp tục dồn ép, dù sao thì thứ hạng của họ cũng lẹt đẹt ở phía dưới. Kết quả trận này có ra sao thì họ cũng chẳng thể bước tiếp vào vòng trong, nhưng lòng kiêu hãnh của những gã đàn ông không cho phép họ quen với mùi thất bại. Kể cả khi không thể chiến thắng, họ cũng quyết không để bất cứ ai chà đạp lên lòng tự tôn của mình. Dưới đường biên, băng ghế dự bị của Da Kyung gào thét đến lạc cả giọng. Họ đang dốc cạn sinh lực để bảo vệ tương lai cho lứa đàn em khóa dưới, quyết để lại một trận chiến không thể nào quên. Nhìn sang khu vực kỹ thuật của Wang Jin, mồ hôi đang thi nhau rơi trên trán trợ lý Ly. Cậu ta lắp bắp, tự dằn vặt bản thân vì sai lầm chết người trong chiến thuật, hứa rằng sẽ không bao giờ khinh suất nữa nếu hôm nay Wang Jin thất bại. Nhưng đáp lại sự hoảng loạn đó, cáo giả Ian chỉ khẽ nhíu mày. Ông ta lạnh lùng thầm nghĩ, tất nhiên là ông muốn đội bóng chiến thắng. Nhưng sâu thẳm bên trong, vị huấn luyện viên hắc ám này đang cố tình khao khát được nhìn thấy một thứ. Đó là bản ngã tối thượng, bản chất thực sự của con người sẽ chỉ bộc lộ khi họ bị đẩy đến bờ vực thẳm. Ông ta muốn thấy từng nét mặt, từng ánh mắt của lũ học trò khi cái chết cận kề, quả là một sở thích huấn luyện mang hơi hướng bạo dâm tâm lý. Trở lại với chảo lửa trên sân, thể lực của tất cả đã hoàn toàn chạm đáy. Thông thường, khi não bộ thiếu oxy, con người ta sẽ ngừng suy nghĩ, sẽ có những kẻ chọn cách buông xuôi khi chạm đến giới hạn. Nhưng nhìn kìa, có những vận động viên không bao giờ biết cúi đầu, bất chấp buồng phổi đang gào thét và hơi thở đứt quãng, đôi chân họ vẫn cứ chạy. Họ chạy ngay cả khi tâm trí mịt mù, lao thân mình ra làm lá chắn sống một cách vô thức, giữa tâm bão khủng hoảng, có những kẻ tuyệt đối không bao giờ mảy may nghi ngờ về chiến thắng. Bóng tối có bủa vây, sự kiệt quệ có đánh gục thể xác, họ vẫn tiến lên phía trước một bước vì đồng đội. Những chàng trai áo vàng đang lăn xả một cách điên cuồng, mặc kệ chấn thương trực chờ, tiền vệ tê xích gào lên hối thúc đồng đội kèm chặt người. Dưới ánh nắng chói chang, huấn luyện viên Ian khẽ nhếch mép. Những cầu thủ sở hữu tố chất vượt qua rào cản quốc gia, chính là những kẻ dám phá vỡ giới hạn trong ngày hôm nay. Trợ lý Ly đứng bên cạnh thì vẫn ngơ ngác, không hiểu sếp mình lấy đâu ra sự tự tin đến mức điềm nhiên khoanh tay đứng nhìn thế kia. Bên trong vòng cấm, một tiền đạo Da Kyung bất ngờ lách qua khe hở, cậu ta vượt qua cả hai tấm khiên phòng ngự của Wang Jin, ánh mắt rực lên tia hy vọng điên cuồng. Họ có thể đánh bại Wang Jin, chỉ cần chọc thủng một lỗ hổng này thôi. Nhưng đừng hòng, hả, phía trước có hai người cản, vậy mà phía sau lưng lại có thêm hai người ép sát, cái quái gì đang diễn ra ở hàng thủ Wang Jin thế này? Bùm, một bóng áo vàng lao ra như một nhát chém từ cõi chết, là vị vua tuyến giữa Jaehyun Wang, cậu ta đã lùi sâu về tận vòng cấm địa, tung một cú xoạc bóng chặn đứng đợt tấn công nguy hiểm nhất. Đám cầu thủ Da Kyung hóa đá, thời điểm cản phá và cắt bóng quá mức hoàn hảo, không có nhạc trưởng Sijun ở đây thì anh mày tự làm luôn. Cả băng ghế dự bị Wang Jin hét lên sung sướng trước sự máu lạnh của Jaehyun. Dầm, Jaehyun vung chân, không cần suy nghĩ, phất một đường bóng xé gió lao vút lên bầu trời, trái bóng vẽ một quỹ đạo thoát hiểm tuyệt đẹp, rót thẳng lên tuyến trên. Và ở nơi đó, một con quái thú đang trực chờ, Do Hyung Heo, đám hậu vệ Da Kyung xanh mặt. Thể lực của tên khốn đó đáng lẽ phải cạn kiệt rồi chứ, sao hắn vẫn còn sức để bứt tốc đến tận kia. Đỡ bóng mượt mà, Do Hyung vào form rồi, thời khắc của sự kiêu ngạo đã điểm. Bên ngoài sân, lão huấn luyện viên Da Kyung tá hỏa, gào thét khản cổ gọi học trò lùi về tử thủ. Lỗ hổng chết người đang mở ra. Nhưng khoan đã, Da Kyung không hề ngu ngốc.
Lão huấn luyện viên của họ đã giăng sẵn một mẻ lưới đề phòng đòn hồi mã thương. Nhìn sơ qua cũng thấy 6 hậu vệ đang lùi về bọc lót trước mặt Do Hyun. Bức tường thịt này làm sao một kẻ kiệt sức có thể đâm xuyên. Nhưng xin lỗi, từ bỏ cuộc không có trong từ điển của tên mỏ hỗn mang áo số 10 này. Do Hyun nghiến răng, gầm lên trong tâm trí, dù có là tường thành thì ông đây cũng sẽ húc đổ. Đám hậu vệ Da Kyung tự đắc cho rằng Do Hyun đã cạn sạch thể lực, chỉ cần áp sát là hắn sẽ tự ngã. Ngu ngốc, họ không biết rằng bầy hổ Wang Jin đáng sợ nhất là khi bị dồn vào đường cùng hay sao? Và dưới góc nhìn của huấn luyện viên Ian, Do Hyun Heo chính là viên kim cương chói lọi nhất sinh ra từ áp lực. Đó là lý do cáo giả đặt trọn vẹn niềm tin vào tên nhóc kiêu ngạo này. Bùm, mở mắt ra mà xem, một cú gật bóng và đổi hướng gắt như một tia chớp, đám hậu vệ Da Kyung bị bỏ lại phía sau, trượt đà và ngã nhào như những gã hề trên sân cỏ. Tốc độ kinh hoàng, Do Hyun bứt tốc xuyên phá cự ly 30m chỉ trong nháy mắt, băng ghế dự bị Da Kyung há hốc mồm, mồ hôi tuôn như tắm, đuổi theo một tên điên với tốc độ bàn thờ vốn đã bất khả thi. Nhưng việc hắn ta liên tục đổi hướng gắt ở tốc độ tối đa mới thực sự là cơn ác mộng tàn khốc nhất đối với hàng phòng ngự. Vâng thưa quý vị, đây mới chính là phong cách chơi bóng nguyên thủy và hoang dã nhất của Do Hyun Heo. Thì ra từ trước đến nay, tên kiêu ngạo này đã phải cố tình ghìm chân, giấu đi bản ngã thực sự để lùi lại phối hợp cùng đồng đội. Và giờ đây, khi đội bóng cần hắn nhất, con quái thú đã chính thức được tháo dọ mõm. Để bước lên đỉnh cao, một chút rắc rối còn con này sao có thể gọi là khủng hoảng được. Do Hyun lướt đi trên thảm cỏ, không một chướng ngại vật nào có thể làm cậu ta chậm lại. Lão huấn luyện viên Da Kyung mặt cắt không còn một giọt máu, chỉ bằng một cá nhân mà đánh sập cả hệ thống phòng ngự nhiều lớp của ông ta sao? Chuyện quái gì đang xảy ra với thể lực của tên áo số 10 đó vậy? Vượt qua chốt chặn cuối cùng, khung thành đã mở toang, trong khoảnh khắc đối mặt sinh tử ấy, tâm trí của Do Hyun đột nhiên hướng về những người đàn anh. Đàn anh mắt híp, đàn anh tóc lá Jaehyun, đây đã là năm cuối cùng của họ ở giải đấu này. Mặc dù lũ đàn anh đó lúc nào cũng tỏ ra bất cần đời, nhưng sâu thẳm bên trong, tên Tisander Do Hyun lại khao khát mang về một kết quả tốt nhất cho họ. Hả, đang lao lên ghi bàn mà tự dưng lại xến xúa thế này, bộ tính đổi tính cách sao tên ngốc. Tiếng gào thét của khán đài văng vẳng bên tai. Lên đi Do Hyun, thể hiện đẳng cấp đi, chỉ còn thủ môn thôi. Cậu ta nhăn mặt tự chửi thầm bản thân, đúng là đồ ngốc khi tự rước áp lực của người khác vào người. Nhưng rồi, hình bóng của người đồng đội Jongwan, người đã phải cắn răng rời sân nhường chỗ, hình ảnh gã huấn luyện viên Ian mỏ hỗn, trợ lý Limit ướt. Và cả bộ ba tấu hài ngu ngốc của Wang Jin lần lượt hiện lên rực rỡ trong tâm trí cậu. Khát khao sải bước trên sân cỏ trong khi mang trên vai giấc mơ của cả một tập thể. Đó là một cảm giác kỳ lạ mà trước đây, một kẻ tự luyến như Do Hyun chưa bao giờ được trải nghiệm. Thế nhưng lạ thay, ngay lúc này, thứ cảm xúc phức tạp ấy không hề làm đôi chân cậu nặng nề thêm. Trái lại, nó tiếp thêm một nguồn sức mạnh vô tận. Và cậu biết rõ, sự biến đổi kỳ diệu này bắt nguồn từ ai. Bên ngoài đường biên, cậu nhóc nhỏ bé Sejun An đang chắp tay cầu nguyện, ánh mắt dán chặt vào bóng lưng của số 10. Và rồi NG, một cú nã đại bác tàn nhẫn và quyết đoán, trái bóng xé rách không gian, găm thẳng vào lưới với một âm thanh chát chúa. Sejun khẽ mỉm cười, cậu ấy biết mà, đồng đội của cậu chắc chắn sẽ làm được. Trong khi Do Hyun lạnh lùng đứng nhìn siêu phẩm của mình, thì thủ môn và hậu vệ Da Kyung đổ gục xuống mặt cỏ. Mọi thứ đã kết thúc, bóng tối đã thực sự bao trùm lấy hy vọng của bọn họ. Tiếng còi mãn cuộc vang lên, cả đội Wang Jin vỡ òa trong sung sướng, lao đến đè bẹp tên người hùng mang áo số 10 xuống sân, trong vòng vây ăn mừng nghẹt thở ấy. Do Hyun nở một nụ cười mãn nguyện, cứ tin ở tôi đã nói là sẽ mang chiến thắng về mà. Bảng tỷ số chính thức hiện lên rực rỡ, vòng 8 bảng G giải vô địch khu vực, Trung học Wang Jin 2-1 Trung học Da Kyung. Trận đấu kinh hoàng đã khép lại, bầy hổ Wang Jin chính thức sống sót từ cõi chết, ngoan cường bảo vệ vị trí thứ 3 trên bảng xếp hạng, một chiến thắng tốn quá nhiều mồ hôi, máu và cả thuốc trợ tim của khán giả. Chúng ta sẽ còn gặp lại họ trong những thử thách tàn khốc tiếp theo. Trở lại với băng ghế huấn luyện sau trận thắng sinh tử, trợ lý Lee đang ăn mừng cuồng nhiệt, trong khi cáo giả Ian lại trầm ngâm tĩnh lặng. Ông ta lạnh lùng đưa ra một phán quyết cho tương lai, từ giờ trở đi, bất kể đối thủ có là ai, Wang Jin chỉ cần những con người sẵn sàng vắt kiệt đến giọt mồ hôi cuối cùng. Vâng, một triết lý bóng đá nghe mùi bóc lột sức lao động đến từ vị trí của thầy Ian. Bên ngoài sân cỏ, bầu không khí lại mang một sắc thái hoàn toàn khác. Sejun ôm đầu phấn khích tột độ trước chiến thắng của đội nhà. Và tất nhiên, ở ngay sát phía sau lưng cậu, ánh mắt của kẻ bám đuôi si tình doanh đang sáng rực lên. Cô em gái ruột của Do Hyun hoàn toàn đắm chìm trong sự ngưỡng mộ. Cô nàng thầm nghĩ, chính cái trái tim luôn đặt tập thể lên trên ham muốn cá nhân đó của Sejun mới là thứ khiến cô mê mệt. Ái chà, ghen tự luyến của nhà họ Heo xem ra không lây sang gu chọn bạn trai của cô nàng rồi. Nhưng reng reng, tiếng chuông điện thoại đột ngột phá vỡ khoảnh khắc lãng mạn. Từ một phía của doanh, Sejun bắt máy, khuôn mặt cậu nhóc bỗng chốc tái mét. Cậu cuống cuồng xin lỗi người ở đầu dây bên kia và hứa sẽ chạy đến ngay lập tức. Doanh lập tức bật chế độ radar cảnh giác,
Ánh mắt cô nàng sắc như dao cạo, gặng hỏi xem kẻ quái quỷ nào dám làm cho Sejun của cô phải hoảng loạn đến mức đó. Đừng có đùa với sự chiếm hữu của nhà họ heo. Sejun ấp úng lùi lại, toát mồ hôi hột giải thích rằng đó chỉ là một người anh trai quen biết trong khu phố mà thôi. Một lời nói dối vụng về hay là sự thật đây? Ánh mắt nghi ngờ của Doanh rõ ràng là không tin lấy một chữ. Cảnh quay lập tức chuyển rời đến cuộc hẹn bí ẩn đó. Dưới ánh hoàng hôn, Sejun đứng đối diện với một nhân vật giấu mặt đang cầm điện thoại. Kẻ đó buông một câu đầy ẩn ý, bảo Sejun hãy chứng minh năng lực để chuyến đi đến Hàn Quốc của hắn không trở nên vô nghĩa. Kèm theo đó là hình ảnh những người đồng đội Wang Jin xẹt qua trong tâm trí Sejun, kẻ này rốt cuộc là ai? Để giải đáp bí ẩn, chúng ta hãy cùng quay ngược thời gian về đúng một tuần trước, trên con đường ngập nắng, cậu nhóc Sejun đang tung tăng đạp xe. Cổ chân cậu cuối cùng cũng đã được tháo bột, cậu tự nhủ bản thân đã có thể bắt đầu tập luyện nhẹ nhàng trở lại rồi. Nhưng có một vấn đề rắc rối, cậu không biết phải tập với ai, xin xỏ đàn anh Jaehyun hay Nam Du hay là gọi điện nhờ tên mỏ hỗn Do Hyung. Sejun ủ rũ gục mặt xuống ghi đông xe đạp. Cậu hiểu rõ mọi người đều đang vắt chân lên cổ tập luyện cho giải đấu, sẽ chẳng ai rảnh rỗi để bồi tiếp một kẻ chấn thương như cậu. Một cơn gió thổi qua mang theo sự cô đơn. Cậu nhóc tủi thân cắn môi, suy đoán rằng nếu bây giờ ló mặt đến sân tập, chắc chắn huấn luyện viên Ian sẽ lại quát tháo và tống cổ cậu về nhà nghỉ ngơi cho xem. Trong thâm tâm, Sejun vẫn mang một cảm giác bất an tột độ. Cậu buồn bã thừa nhận rằng có lẽ huấn luyện viên Ian vẫn chưa thực sự đặt trọn niềm tin vào cậu, và cảm giác bị chính đội bóng của mình bỏ rơi quả thực không dễ chịu chút nào. Nhưng đúng lúc mạch cảm xúc đang deep nhất, phập, một tờ giấy lộn từ đâu bay thẳng vào mặt Sejun một cách vô cùng thô bạo. Khốn khiếp thật, đến cả rác rưởi cũng bắt nạt nhân vật chính của chúng ta sao? Sejun lảo đảo tay lái, chật vật gỡ tờ giấy ra khỏi mặt trong sự bực tức. Cậu là bù nhìn rơm chắc. Tuy nhiên, nụ cười đã trở lại, hành động vào nát tờ giấy ném vào thùng rác bỗng thắp lên một tia sáng trong đầu Sejun. Cậu ta trợn tròn mắt, thốt lên một tiếng ngạc nhiên, xem ra bộ não thiên tài chiến thuật đã nảy số rồi. Chuyển cảnh, tại một sân bóng rào lưới khác, reng, reng, tiếng chuông điện thoại chói tai phá vỡ không gian tĩnh lặng. Người đang một mình tập luyện giữa sân bóng vắng vẻ này chính là tên Nam, đội trưởng đội trẻ của Delen FC. Cậu ta đang nhồi bóng qua các chướng ngại vật là những chai nước khoáng. Thấy điện thoại reo, tên điềm nhiên hất bóng lên tay và bắt máy. Vâng thưa huấn luyện viên, có chuyện gì vậy ạ? Ở đầu dây bên kia, huấn luyện viên Kyung Sik của Delen FC đang vào đầu bứt tai. Ông ta cằn nhằn cậu học trò cưng của mình, đừng nói với tôi là cậu lại đang tập bóng một mình đấy nhé, làm ơn nghỉ ngơi chút đi khi người khác cũng đang nghỉ. Xem ra vị huấn luyện viên này rất đau đầu với cái nết cuồng tập luyện của tên. Nhưng tên thì lại tỉnh bơ, vừa kẹp điện thoại giữa tai và vai, cậu ta vừa tiếp tục tâng bóng một cách điệu nghệ. Không hề chán đâu ạ. Đối với em, mỗi ngày được sống cùng trái bóng đều là một đặc ân. Vâng, một câu thoại chuẩn khuôn mẫu của các thiên tài nỗ lực trong anime. Bất lực trước sự cứng đầu của học trò, huấn luyện viên Kyung Sik đành vào thẳng vấn đề chính. Tôi gọi cậu là để bàn về chuyện chiêu mộ một học sinh của trường trung học Wang Jin. Hả? Từ Wang Jin vừa thốt ra như một tiếng sét đánh ngang tai, cơ thể tên khựng lại, đôi mắt mở to bàng hoàng. Sự mất tập trung chí mạng này lập tức phải trả giá. Cú vung chân của thiên tài bỗng trở nên vô cùng gượng gạo. Cộp, quả bóng bay chệch quỹ đạo, đập mạnh vào vành chiếc giỏ rác, rồi bật ngược trở lại, bay thẳng vào giữa trán của tên Nam. Ái chà, đường đường là đội trưởng quái vật mà lại tự tấu hài thế này sao? Ôm cái trán sưng tấy, tên ngượng chín mặt lẩm bẩm đổ lỗi cho huấn luyện viên làm mình giật mình. Trái bóng lúc này đã lăn tít ra tít tắp tận ngoài hàng rào sân tập. Cậu ta cúi người nhặt lại chiếc điện thoại bị rơi, tiện miệng nói vọng ra ngoài rào lưới, cảm ơn nhé, phiền cậu ném quả bóng vào trong này giúp tôi với. Cùng lúc đó, trong điện thoại, huấn luyện viên Kyung Sik tiếp tục giải thích về quyết định khó hiểu của mình. Tại sao Delen FC, nơi vốn có hàng dài những tài năng xếp hàng xin vào, lại phải cất công đi chiêu mộ một học sinh trường Wang Jin? Tìm một đứa trẻ có tài năng, đó không phải vấn đề lớn đối với chúng ta, Kyung Sik trầm giọng. Nhưng dù thế nào đi nữa, chúng ta cần một người sở hữu sự độc bản không thể bị thay thế, một kẻ đủ trình độ để được gọi là chuyên gia. Nghe đến đây, tên khẽ nhíu mày. Cậu ta hiểu huấn luyện viên đang nhắm đến ai. Em đang bận rồi, chúng ta sẽ nói chuyện này sau nhé. Tên lạnh lùng cúp máy. Tên quay người lại, định chờ người qua đường tốt bụng ban nãy ném trả quả bóng. Thế nhưng, vút, một âm thanh xé gió rít lên từ phía xa. Tên kinh ngạc ngẩng đầu lên. Quả bóng không được ném bằng tay, nó bay lượn trên không trung như một vệt sao băng, vẽ một đường cong tuyệt mỹ vượt qua hàng rào lưới cao ngất ngưởng. Bùm, trái bóng lọt thỏm vào chiếc giỏ đựng đồ bé xíu nằm chồng chơ trên sân cỏ một cách hoàn hảo tuyệt đối, không một động tác thừa, độ chính xác đến mức rợn người. Đội trưởng Delen FC chết chân tại chỗ. Đôi mắt quái vật của cậu ta mở to hết cỡ, mồ hôi hột túa ra. Cậu nhìn khoảng cách từ vị trí quả bóng được đá cho đến chiếc giỏ rác, quá xa, thật điên rồ. Từ đằng đó, vào tận đây sao? Tên Nam lẩm bẩm trong sự bàng hoàng và phấn khích tột độ. Tuyệt thật, trên đời này đúng là không thiếu những thiên tài. Vâng, huấn luyện viên Kyung Sik cần một chuyên gia ư? Vị chuyên gia đó, Sejun An,
vừa mới biểu diễn một ma thuật ngay trước mắt cậu đấy. Cắt cảnh, hãy tạm gác lại sự ngỡ ngàng của tên, chúng ta chuyển sang một không gian khác, hình ảnh một người đàn ông trung niên với mái tóc vàng gai góc đang ngồi vắt chân trên sofa, phong thái cực kỳ bá đạo. Vâng, xin giới thiệu, Gunhel, huyền thoại sống của Liverpool, và cũng chính là ông bố quyền lực của hai anh em mỏ hỗn Do Hyun và Doanh. Doanh chống nạnh, sát khí tỏa ra ngùn ngụt, trừng mắt nhìn ông bố đến đây từ lúc nào vậy, sao về Hàn Quốc mà không báo cho con một tiếng hả? Bố Gunhel nở một nụ cười danh mãnh, thong thả đáp, bố về để gặp cục cưng đã bỏ nhà trốn về Hàn Quốc chứ sao. Doanh lập tức nổi trận lôi đình, gào lên cấm ông không được gọi mình bằng cái biệt danh xến xúa đó nữa. Hai bố con bắt đầu đấu khẩu nảy lửa. Ông bố bắt bẻ lại rằng ngày xưa lúc nhỏ xíu, cô nàng toàn lẽo đẽo theo sau hát bài ca con chỉ yêu mỗi mình bố thôi kia mà. Đúng là gia đình nhà này, độ tự tôn và cái mỏ hỗn là di truyền từ gen. Và rồi, câu hỏi chí mạng được tung ra, bố Gunhel khẽ liếc mắt, giả vờ bâng quơ, nhân tiện, dạo này cục cưng có bạn trai rồi đúng không? Doanh như bị điện giật bắn cả mình, chỉ cần nhìn cái biểu cảm lúng túng đó thôi, ông bố cáo già đã đi guốc trong bụng cô con gái. Doanh toát mồ hôi lạnh, lùi lại một bước. Khốn kiếp, trực giác của bố cô bén như dao cạo vậy, chưa kịp để con gái thanh minh, Gunhel đã nghiêm mặt, bắt đầu tuôn ra một bộ tiêu chuẩn chọn rể nghe thôi đã thấy tắc thở. Bố sẽ tự mình đánh giá xem tên đó là loại người nào, Gunhel lạnh lùng phán. Cư xử như giang hồ, đánh trượt, tính cách rác rưởi, đánh trượt, không biết học hành, cũng trượt, và quan trọng nhất, nếu kỹ năng đá bóng mà kém hơn bố, đuổi cổ ngay lập tức. Doanh mặt méo sệt, gân cổ lên cãi. Thế thì thà bố cấm con hẹn hò luôn đi cho rồi, toàn những tiêu chuẩn ép buộc vô lý. Đỉnh điểm của sự mâu thuẫn là khi ông bố tự tin khẳng định ánh mắt nhìn người của mình sắc bén như chó nghiệp vụ đánh hơi ma túy. Doanh không chịu thua, mỉa mai ngược lại, bố lấy tư cách gì mà cấm cản, trong khi bố mới là người kết hôn sớm nhất trong số bạn bè hả? Lãng mạn thì tự mình làm, nhưng lại cấm người khác yêu đương. Bố Gunhel nghẹn họng, cứng họng vì bị con gái cưng đâm trúng tim đen. Thấy bố á khẩu, Doanh bĩu môi, dậm chân hét lớn, con mặc kệ bố là cái đồ ông già cổ hủ không nói lý lẽ. Dứt lời, cô nàng quay ngoắt đi, chạy biến ra khỏi nhà, bỏ lại ông bố đang bốc hỏa vì bị gọi là ông già. Bên ngoài trời cao xanh vời vợi, Doanh cắm đầu cắm cổ chạy thục mạng trên vỉa hè, mồ hôi túa ra như tắm. Cơn tức giận nhanh chóng bị thay thế bởi một nỗi sợ hãi tột độ. Chết tiệt, bố mình thuộc dạng nhạy bén đến mức đáng sợ, nếu để ông ấy phát hiện ra sự tồn tại của Sejun thì mọi chuyện coi như xong đời. Nghĩ đến viễn cảnh cậu nhóc Sejun nhỏ bé bị ông bố huyền thoại của mình tẩn cho một trận như tử vì tội dám hẹn hò với con gái rượu, Doanh không khỏi rùng mình khiếp sợ. Quay trở lại với phòng khách nhà họ Heo, bầu không khí đang căng như dây đàn. Doanh đứng cúi gằm mặt, thở hồng hộc, khuôn mặt tràn ngập sự bất lực và phẫn nộ. Cô nàng nghiến răng tự nhủ, tuyệt đối không thể để bi kịch trong quá khứ lặp lại. Bi kịch gì ư? Chính là việc ông bố quái vật này đánh đuổi mọi vệ tinh xung quanh cô chứ sao. Trong khi đó, ông bố Gunhel ở phía sau lưng vẫn ngả ngớn trên sofa, hoàn toàn không để tâm đến sự ức chế của con gái. Lão ta tiếp tục ba hoa trích chòe không ngừng nghỉ, dù bố có hiền lành đến mấy thì cuối cùng cũng chẳng ai đánh bại được bố trên sân cỏ đâu. Thật hết nói nổi sự tự luyến của gia đình này. Nhưng ngay lúc đó, rắc rối thực sự đã gõ cửa. Ở bên ngoài hành lang, một cậu nhóc mặc áo hoodie xanh đang rụt rè ngó vào. Là Sejun An, cậu nhóc cất giọng gọi khay khẽ, lịch sự vô cùng, đàn anh Do Hyun ơi, Doanh à, hai người có nhà không? Chết dở, cừu non tự nộp mạng vào hang cọp rồi Sejun ơi, cậu nhóc ngây thơ nhận ra cửa nhà đang mở toang. Khẽ bước vào trong, Sejun bỗng khựng lại. Cậu nghe thấy giọng một người đàn ông lạ mặt phát ra từ phòng khách. Giọng đàn ông ư? Cậu tự hỏi. Và bùm, giác quan thứ 6 của một ông bố bảo vệ con gái bắt đầu bùng nổ, góc máy quay cận cảnh vào con mắt màu xanh dương rực lửa của Gunhel, khí tức sát thủ tỏa ra ngùn ngụt. Lão huyền thoại gầm gừ trong tâm trí, nhạy bén y hệt một con thú hoang, kẻ nào to gan dám tự tiện bước vào nhà ta mà không thèm bấm chuông. Doanh giật bắn mình, cô nàng quay ngoắt lại, nhìn ra phía cửa và hét lên một tiếng thất thanh, tí đắc, không. Sắc mặt cô tái mét tột độ. Trong đầu Doanh lúc này chỉ có duy nhất một suy nghĩ kinh hoàng, mọi thứ coi như xong đời nếu bố phát hiện ra sự tồn tại của Sejun. Nhưng đã quá muộn, radar chó nghiệp vụ đã khóa chặt mục tiêu. Gunhel quay phắt lại, ánh mắt sắc như dao cạo găm thẳng về phía cậu bé nhỏ thó đang đứng ở cửa. Lão ta gầm lên trong đầu, ra thằng nhãi này chính là kẻ đó sao? Không nói không rằng, không cần biết đối phương đến vì mục đích gì, huyền thoại Liverpool biến thành một con dã thú. Rầm, Gunhel lao sầm sập về phía trước, nhe răng cười man rợ. Khổ thân Sejun, cậu nhóc mỏng manh bé nhỏ bó bột mới tháo, chỉ định đến nhà rủ bạn đi chơi. Vậy mà ngay lập tức phải đối mặt với boss cuối mang sức mạnh hủy diệt, một màn ra mắt nhạc phụ đại nhân không thể nào đẫm máu và oan uổng hơn. Thấy bố mình lao ra như một quả tên lửa, Doanh hoảng loạn tột độ, tại sao cậu ấy lại đến đúng lúc này cơ chứ? Bình thường có bao giờ cậu ấy chủ động đến đây đâu. Không màng đến nguy hiểm, Doanh dang rộng hai tay, lấy thân mình làm lá chắn sống,
ném bạt mạng ra giữa nhà để cản đường ông bố quái vật. Ông bố lao bạt mạng và cô con gái chặn bóng một cách nhanh gọn, Doanh gạt chân ông bố ngã xổm xoài. Bên ngoài cửa, Sijun nghe thấy tiếng động ầm ĩ rầm rập bên trong thì giật nảy mình. Tiếng gì vậy? Lẽ nào Doanh lại đánh nhau với đàn anh Do Hyun sao? Trí tưởng tượng của cậu nhóc thật phong phú. Chưa kịp hiểu chuyện gì, Sijun đã nghe tiếng Doanh hét lớn từ bên trong vọng ra. Cậu ấy không phải bạn trai con, bọn con chỉ là bạn trong câu lạc bộ thôi. Bố mà dám làm bất cứ điều gì với cậu ấy, con sẽ bỏ nhà đi ngay lập tức. Nghe đến từ bố, Sijun đông cứng người. Cậu nuốt nước bọt cái ực, mồ hôi vã ra như tắm. Tốt nhất là không nên dính líu vào cuộc chiến gia đình này. Cậu nhóc lật đật lấy từ trong ba lô ra một phong thư, thì thào nói vọng vào. Mình đến đây chỉ để đưa kết quả thi thử của đàn anh Do Hyun theo lời giáo viên chủ nhiệm thôi. Xẹt, cánh cửa mở tung, Doanh xuất hiện với mái tóc rối bời, khuôn mặt đỏ gay giật phắt lấy phong bì từ tay Sijun. Thế là hết việc rồi đúng không? Cô nàng không để Sijun kịp ú ớ câu nào, dùng cả hai tay đẩy mạnh cậu nhóc ra phía thang máy. Cậu bận mà, giải quyết xong rồi thì biến đi mau lên. Bị đuổi như đuổi tà, Sijun lủi thủi đi về, gãi đầu ngơ ngác. Hôm nay Doanh lạ thật đấy, có khi nào cô ấy cãi nhau to với đàn anh Do Hyun thật không nhỉ? Cậu nhóc chả hiểu mô tê gì về việc mình vừa bước một chân qua quỷ môn quan. Khung ảnh thu nhỏ lại hình ảnh hai anh em hồi bé trên bàn, như một minh chứng cho tình cảm gia đình êm ấm. Bên trong nhà, cuộc phòng thủ vẫn đang diễn ra gắt gao. Doanh giang hai tay chắn trước cửa, lườm ông bố cháy mặt. Bố đừng có mơ đến việc bám đuôi hay theo dõi cậu ấy. Bố mà bước ra khỏi cửa, con báo cảnh sát ngay. Gun Heo đứng chống hông, cười hề hề vô tội. Làm gì căng thế con gái, bố chỉ định ra ngoài hóng chút gió thôi mà, thế cũng có tội à, ha ha ha. Vừa cười, lão vừa danh mãnh bước lên một bước. Vút, một cú đá cao chân xẹt ngang mặt Gun Heo. Doanh ra đòn cực kỳ dứt khoát và bạo lực, ép ông bố phải lùi lại. Cô nàng thở hồng hộc, chỉ thẳng mặt, đừng có nhúc nhích dù chỉ một bước. Sao bố phải nghiêm trọng hóa vấn đề thế, con sẽ tự lo chuyện của mình. Gun Heo nhún vai đầu hàng, tỏ vẻ oan ức. Bây giờ bố còn sợ chọc ghẹo con gái mình vì nó quá đáng sợ đây này. Thôi được rồi, tùy con, dù sao thì yêu đương với vận động viên cũng chẳng có lợi lộc gì. Lão già này khích tướng giỏi thật. Vừa quay lưng đi lên cầu thang, Gun Heo vừa lầm bầm, nói thật nhé, nhìn cái cậu nhóc vừa nãy. Doanh đỏ mặt, vội vàng cắn răng thanh minh, cậu ấy không phải bạn trai con, bố đến đây đâu phải vì con. Gun Heo liếc nhìn cô con gái đang xù lông nhím, chốt hạ một câu phũ phàng, trông ẻo lả bỏ xử, dù sao đi nữa, bố không đời nào chấp nhận một thằng nhãi có ngoại hình yếu ớt như thế đâu. Doanh há hốc mồm cạn lời. Thế nhưng, lùi một bước là để tiến ba bước, Gun Heo cười khẩy một cái đầy nham hiểm. Phía sau lưng lão, đôi giày thể thao đã được chuẩn bị sẵn sàng bên bệ cửa sổ, sự phản kháng quyết liệt của con càng làm bố thích thú đấy, bố nhất định phải tự mình kiểm chứng xem thằng nhãi này là loại người thế nào. Dứt lời, huyền thoại Liverpool nhảy tung qua cửa sổ như một ninja thực thụ, một màn hóng gió quá đẳng cấp. Trên đường phố lúc này, Sijun đang rảo bước về nhà, lòng vẫn nặng trĩu suy tư. Cậu nhớ lại biểu cảm hốt hoảng của Doanh. Đáng lẽ mình nên đưa tận tay cho đàn anh Do Hyun, phản ứng của Doanh rõ ràng không phải là của một người bạn bình thường. Và Sijun đâu biết rằng, ngay phía sau lưng cậu, một bóng đen to lớn đang bám theo sát nút. Gun Heo đã trang bị kính đen, mặc đồ bó sát đen tuyền, đi nhẹ nói khẽ cười duyên y hệt một tên tội phạm chuyên nghiệp. Lạ thật, mình cứ thấy thằng nhóc này trông quen giống ai đó. Gun Heo khẽ tặc lưỡi, nhìn kiểu gì cũng thấy nó yếu xìu như một con bọ. Dù có nhìn đi nhìn lại thì, nếu nó chỉ là một thằng nhóc tầm thường, mình nhất định sẽ chia rẽ hai đứa. Ông bố vợ tương lai đã hạ quyết tâm rồi. Sijun bất chợt dừng lại, ngoái đầu nhìn ra sau, cảm giác ớn lạnh chạy dọc sống lưng. Gun Heo vội vàng xoay người nép vào dòng người, đổ mồ hôi hột. Chà, nhóc con này cũng có giác quan nhạy bén đấy, nhưng khuôn mặt thì, cũng khá là dễ thương. Lão lầm bầm, khoan đã, ông bố bắt đầu thấy Sijun dễ thương rồi sao, biểu hiện của sự lọt hố chăng? Dù sao đi nữa, mình vẫn ghét mấy thằng đàn ông có vẻ ngoài yếu đuối. Gun Heo tự sốc lại tinh thần. Trên con phố đông đúc, Sijun đang rảo bước thì bỗng nhiên dừng lại. Đôi mắt cậu nhóc mở to khi nhìn vào một con hẻm nhỏ. Ở đó, một nam sinh đang bị một nhóm côn đồ bặm trợn dồn vào chân tường để chấn lột. Vâng, một mô típ anh hùng cứu mỹ nhân hoặc cứu người qua đường, quen thuộc đến không thể quen hơn của các bộ anime. Gun Heo lúc này đang bám đuôi Sijun với bộ đồ đen và chiếc kính râm y hệt điệp viên, lập tức nấp vào một góc tường. Lão ta khoanh tay, nhếch mép quan sát. Trong bất kỳ hoàn cảnh nào, một người đàn ông phải có dũng khí để bảo vệ những người xung quanh, để xem thằng nhóc này có dám đứng ra không, hay là sẽ cụp đuôi bỏ chạy. Ông bố vợ tương lai đang mong chờ một màn lao vào đấm nhau sứt đầu mẻ chán đây mà. Trên phố, Sijun hít một hơi thật sâu. Cậu nhóc bước lên phía trước, hai bàn tay áp chặt vào má làm loa, ngửa cổ lên trời và, có ai không, tới cứu với, ở đây có đánh nhau, gọi cảnh sát đi mọi người ơi. Trời đất ơi, một tiếng hét với âm lượng của còi báo động phòng không vang vọng khắp cả khu phố,
Đám côn đồ trong hẻm há hốc mồm, hoảng loạn che tai. Thằng danh này điên rồi à, chạy mau. Bọn chúng sợ hãi bỏ chạy tán loạn khi tiếng còi cảnh sát bắt đầu rú lên inh ỏi từ phía ra. Gun Heo đứng nấp trong góc, hóa đá mất 5 giây, mồ hôi chảy ròng ròng trên má. Lão tự nhủ trong sự ngỡ ngàng, chà, một phương pháp cực kỳ thực tế và hiệu quả, cảnh sát có mặt chỉ trong vòng 3 phút. Vâng, không có đấm đá, không có máu đổ, chỉ có trí thông minh và sự tỉnh đòn. Bố vợ có vẻ đã bị thuyết phục bởi pha phá game này rồi. Sijun nhanh chóng chạy vào hẻm, kéo cậu nam sinh bị hại ra ngoài và dặn dò cẩn thận phải chú ý an toàn. Đứng lẫn trong đám đông đang xì xào bàn tán, Gun Heo vô thức vỗ tay bộp bộp, lão che miệng ho khan, khụ, nhóc con này dũng cảm đấy. Có vẻ như Sijun đã ghi được một điểm cộng to đùng rồi. Ngay sau đó, ở ngã tư đường, Sijun lại cẩn thận đỡ một ông lão qua vạch kẻ dành cho người đi bộ. Nhìn những hành động nhỏ nhặt nhưng đầy ắp sự tử tế đó, Gun Heo gật gù mãn nguyện, nhân cách tốt, một người như thế này thì mình có thể chấp nhận được. Lão mỉm cười đắc ý. Ô kìa, huyền thoại Liverpool quay xe nhanh thế. Nhưng rồi Gun Heo chợt giật mình tỉnh mộng, lão lắc đầu nguầy nguậy, ôm mặt tự vả, không được, cứ thế này mình sẽ trở thành fan hâm mộ của thằng nhóc mất, mình phải tìm ra điểm yếu của nó. Quyết tâm vạch lá tìm sâu của ông bố vợ lại bùng cháy dữ dội. Gun Heo đảo mắt nhìn quanh và phát hiện ra một tờ giấy gấp nhỏ mà Sijun vô tình làm rơi lúc nãy. Lão chộp lấy như bắt được vàng, aha, chắc chắn là điểm số học tập rất tệ hại, đồ ngốc nghếch, ta bắt được top rồi nhé. Xin nhắc lại cho quý vị độc giả nhớ, đây là kết quả thi thử. Gun Heo hí hửng mở tờ giấy ra, cười một nụ cười của kẻ chiến thắng, để xem đầu óc thằng nhóc này chứa cái gì nào. Và rồi, đôi mắt lão trợn ngược, trong mắt thu nhỏ lại khi nhìn thấy con số chễm chệ trên góc giấy. Lão đổ mồ hôi hột, kinh ngạc đến mức run rẩy, thế quái nào, lại có điểm số hoàn hảo thế này. Một sự hiểu lầm chết người đã nâng tầm Sijun lên thành học bá hoàn hảo không tì vết trong mắt bố vợ. Hoàng hôn buông xuống, nhuộm đỏ bầu trời thành phố. Gun Heo đứng tựa lưng vào tường gạch, khoanh tay trầm ngâm suy nghĩ, qua một ngày bám đuôi, thằng nhóc này đúng là một đứa trẻ hoàn hảo không có lấy một khuyết điểm. Nhưng, quan trọng nhất vẫn là kỹ năng đá bóng. Lão liếc mắt nhìn Sijun đang đứng lóng ngóng ở sân bóng ngoài trời lúc mặt trăng đã lên cao. Nó đang đợi ai ở đây vào giờ này nhỉ? Sijun đứng lóng ngóng với quả bóng trên tay. Hóa ra chú là người đã gọi điện cho cháu lúc chiều ạ. Từ trong bóng tối, một gã đàn ông to béo, ục ịch bước ra. Gã xoa cái bụng phệ, thản nhiên đáp, xin lỗi nhé, ta đến muộn vì bận, đi ăn tối. Vâng, xin trân trọng giới thiệu, Cho Rong Kim, huấn luyện viên bóng đá, tháng sau sẽ chuyển nghề làm nhân viên massage. Nhìn cái tướng tá này thì uy tín nằm ở đâu vậy trời. Sijun rụt rè tiến lại gần, vội vàng cúi gập người 90 độ, lễ phép nói, cháu chào chú, cháu là Sijun An. Mong chú giúp đỡ ạ. Nhưng cậu nhóc đâu biết rằng, ở trong một góc khuất gần đó, bố vợ tương lai Gun Heo đang chứng kiến toàn bộ, ánh mắt qua chiếc kính đen của lão bỗng trở nên sắc lạnh và thất vọng tràn trề. Gun Heo khoanh tay, thầm đánh giá, đi nhờ vả một gã huấn luyện viên vô danh tiểu tốt trong đêm hôm khuya khoắt thế này sao, nhìn là biết nền tảng cơ bản của thằng nhóc này cực kỳ kém. Nó không muốn rèn luyện gốc rễ mà đang định dùng tiền học mấy tiểu xảo lòe thiên hạ đây mà. Hình tượng học bá hoàn hảo của Sijun trong mắt bố vợ đang sụp đổ tan tành. Trên sân, lão huấn luyện viên mập mạp Cho Rong Kim chỉ tay ra lệnh, được rồi, trước tiên cứ chạy đi, thể lực là nền tảng quan trọng nhất. Sijun không một chút nghi ngờ, ngoan ngoãn ôm bóng cắm đầu chạy bạt mạng vòng quanh sân dưới ánh trăng mờ ảo. Cậu nhóc thở hồng hộc, mồ hôi nhễ nhại văng tung tóe, từng nhịp thở đứt quãng vang lên trong đêm. Sau một hồi tự vắt kiệt sức lực của chính mình, Sijun ngã quỵ xuống mặt cỏ, thở không ra hơi, chú ơi, cháu chạy xong rồi ạ. Gã huấn luyện viên giỏm bệ vệ ngồi phịch xuống mặt sân, bắt đầu bài giảng đạo lý sáo rỗng của mình, tốt lắm, giờ thì ngồi xuống đây, ép quả bóng vào người đi, hít thở chậm lại giống như ta này, cảm nhận nó đi. Sijun ôm khư khư quả bóng vào bụng, khuôn mặt lộ rõ vẻ hoang mang tột độ, hả, thế này, ý chú là sao ạ? Lão mập gật gù ra vẻ một vị đạo sư đắc đạo, đúng rồi, giờ thì hãy chân thành nói chuyện với nó xem nào. Nói xin chào đi. Xin chào với một quả bóng vô tri vô giác, Sijun đớ người, cạn lời hoàn toàn. Và bùm, ở trong góc tối ngoài đường biên, bố vợ tương lai Gun Heo ngã ngửa, trượt dài trên mặt đất, dòng phụ đề sốc đến ngất xỉu to đùng hiện lên. Lão huyền thoại không thể tin vào mắt mình, thằng danh con mà lão vừa mới đánh giá là học bá hoàn hảo, thông minh sắc bén hóa ra lại ngây thơ đến mức đần độn thế này sao? Trong khi đó, trên sân, gã huấn luyện viên mập mạp vẫn trơ trẽn tiếp tục bài lừa đảo. Gã xoa bụng phệ, huyên thuyên rằng quả bóng phải là bạn thân nhất của cậu, quá trình này mất đến 2 tháng và học phí là 200.000 won mỗi tháng. Sijun toát mồ hôi hột, ôm chặt quả bóng ấp úng xin xỏ. Cậu nhóc tuyệt vọng hỏi xem liệu ngoài việc làm bạn với bóng, cậu có thể học luôn các kỹ năng thực chiến được không? Thấy con mồi có vẻ không dễ bị chăn dắt, gã mập liền trở mặt, gã gắt gỏng đuổi Sijun đi, không quên đe dọa cậu phải nộp tiền phí cho buổi học hôm nay nếu không chịu tin lời gã. Bị dọa nạt, Sijun giật mình thon thót.
Thế nhưng não bộ của cậu nhóc lại nảy số cực nhanh, cậu trợn mắt, gân cổ lên cãi lại gã huấn luyện viên rằng rõ ràng trong tờ rơi có ghi ngày đầu tiên là học thử miễn phí cơ mà. Vâng thưa quý vị, kêu chào hỏi quả bóng thì cậu ngây thơ tin sái cổ, nhưng đụng đến hợp đồng và tiền bạc thì cậu vô cùng tỉnh đòn nhé, chàng nhạc trưởng của chúng ta không dễ bị chấn lột đâu. Thế nhưng, có người lại không thể kiên nhẫn xem nốt vở kịch này thằng béo khốn kiếp, dừng ngay cái trò rác rưởi đó lại. Một tiếng gầm phẫn nộ vang lên xé toạc màn đêm. Gunhel đã chính thức tham chiến, lão không thể chịu đựng nổi màn kịch rẻ tiền này thêm một giây nào nữa, bóng đen cơ bắp của lão từ từ bước ra khỏi góc tối, tiến thẳng lên sân. Gã huấn luyện viên giỏm giật mình lùi lại, hoảng hốt quát lớn hỏi xem kẻ mới đến là ai. Mặc kệ gã béo đang la lối, Gunhel lạnh lùng bước tới che chắn cho Sijun. Lão từ từ đưa tay hạ chiếc kính râm xuống, để lộ đôi mắt sắc lẹm rực lửa. Khí chất áp đảo của một huyền thoại bóng đá thế giới tuôn trào khiến không khí xung quanh như đông đặc lại. Gunhel gầm lên từng chữ, giọng nói mang đầy sự khinh bỉ. Lão chỉ thẳng mặt gã béo, mắng mỏ rằng dám dùng mấy lời lẽ ngu ngốc đó để lừa gạt một đứa trẻ con sao, nếu muốn lừa đảo, ít nhất cũng phải dùng cái kịch bản nào có logic một chút chứ. Thôi bỏ đi, Gunhel trầm giọng, ánh mắt tỏa ra sát khí. Ta không muốn nhìn thấy cái bản mặt của ngươi nữa, biến ngay khỏi đây trong lúc ta còn cho phép. Một tối hậu thư đanh thép nhắm thẳng vào gã lừa đảo, bầu không khí căng thẳng đến nghẹt thở, ông bố vợ đã chính thức hạ phàm để bảo kê cho con rể tương lai. Gã huấn luyện viên giỏm giật mình xen ống tay áo tiến đến, hoảng hốt hỏi xem kẻ mới đến là ai, có phải băng đảng đối thủ đến cướp khách không. Gunhel sôi máu, khí tức áp đảo bùng nổ, sấm sét sệt đùng đùng quanh người, thấy tình hình căng thẳng, cừu non Sijun hoảng hốt lao vào giữa làm sứ giả hòa bình, giang hai tay can ngăn hai người đàn ông to lớn đừng dùng bạo lực, trông cậu nhóc như đang cố cản hai con gấu đánh nhau vậy. Thấy tình hình có vẻ sắp dẫn đến đổ máu, cậu nhóc Sijun vội vàng lấy tay che miệng, tiến lại gần và nói nhỏ vào tai người lạ mặt. Cậu rụt rè cảm ơn chú ấy vì đã ra tay tương trợ, nhưng cũng kiên quyết khẳng định rằng không nên giải quyết bằng bạo lực. Cậu nhóc sẽ tự mình xử lý chuyện này. Vâng, rất ra dáng một người đàn ông trưởng thành. Sijun quay ngoắt lại, nhìn thẳng vào mặt gã huấn luyện viên mập mạp và dõng dạc tuyên bố sẽ không tiếp tục khóa học vô lý này nữa. Cậu nhóc quay gót định rời đi, trả lại sân tập cho gã. Thấy con mồi vụt khỏi tay, gã béo lập tức trở mặt, gã chống nạnh, hất hàm đuổi Sijun cút ngay đi cho khuất mắt, viện cớ rằng lịch trình của gã đã kín và gã cần sân để tự tập luyện. Nhưng Sijun của chúng ta đâu có dễ bắt nạt, bộ não thiên tài chiến thuật lập tức phản biện. Cậu nhóc chỉ tay xuống đất, ngơ ngác hỏi lại rằng đây rõ ràng là sân futsal công cộng cơ mà, lấy quyền gì mà gã dám độc chiếm. Bị vạch trần, gã lừa đảo nổi khùng lên, gã trừng mắt, lớn tiếng mắng Sijun nói năng hàm hồ, đuổi cậu biến đi và không muốn nghe thêm bất kỳ lời nào nữa. Gã ta bắt đầu cư xử hệt như một tên giang hồ vô học. Nhưng gã béo đã quên mất sự tồn tại của bố vợ tương lai Gunhel ở ngay bên cạnh. Gunhel bước lên một bước, khí thế áp đảo tuôn trào. Lão trầm giọng hỏi một câu chí mạng, ngươi làm như ngươi là chủ của mảnh đất này vậy. Tên béo vẫn chưa biết sợ, ưỡn ngực tự đắc thừa nhận. Và bùm, màn flex đẳng cấp nhất năm bắt đầu. Gunhel từ từ tháo kính râm, ánh mắt rực lửa sát khí, thản nhiên tuyên bố, sân futsal này được xây bằng tiền của ta, và mảnh đất ngươi đang đứng cũng là của ta. Sijun và gã lừa đảo há hốc mồm, quay hàm rớt xuống tận cỏ. Gunhel lạnh lùng giải thích thêm rằng khi ông không có ở đây, ông mở cửa cho công chúng dùng miễn phí. Nhưng với những con ruồi nhặng lừa đảo như gã này thì vĩnh viễn bị cấm cửa, không cần Gunhel phải động tay. Một ông lão bảo vệ sân đã xuất hiện, xách cổ gã béo lừa đảo lôi đi sền sệt trong sự ngỡ ngàng tột độ của gã. Mọi chuyện được giải quyết gọn gàng và không tốn một giọt mồ hôi. Trên sân lúc này chỉ còn lại hai người. Sijun ngoan ngoãn cúi gập người, ríu rít cảm ơn người lạ mặt đã cứu nguy. Cậu nhóc thắc mắc, nếu đã bỏ tiền xây sân bóng này thì thân phận của chú ấy không phải dạng vừa đâu, chắc chắn phải là một người cực kỳ nổi tiếng. Gunhel thở dài, lão tự nhủ đằng nào cũng đã về Hàn Quốc, giấu giếm thân phận mãi cũng không được. Bằng một động tác cực kỳ điện ảnh, lão tháo hẳn chiếc kính đen ra, vuốt mái tóc đầy phong trần chờ đợi sự tung hô. Đúng vậy, ta chính là người nổi tiếng mà nhóc đang nghĩ đến đây. Sijun trợn trừng mắt, sốc toàn tập, cậu nhóc chỉ tay thẳng mặt Gunhel, thốt lên, chú giống hệt người bạn chơi bóng ở trường của cháu. Và dầm, Gunhel ngã ngửa ra bãi cỏ, linh hồn như lìa khỏi thể xác, cái thằng nhóc này hoàn toàn mù tịt về bóng đá thế giới. Nó không hề biết huyền thoại Gunhel là ai, cú sốc này còn đau hơn cả việc bị gọi là ông già. Sijun thì gãi đầu lúng túng, không hiểu mình vừa nói sai điều gì. Chúng ta hãy cùng tua ngược thời gian một chút để giải thích cho sự nhận nhầm này. Bối cảnh chuyển sang ký túc xá trường Wangjin. Bộ tứ tấu hài đang tụ tập, tiền vệ Taesik và các đàn anh đang xì xào bàn tán về trận đấu siêu kinh điển sắp tới giữa Delen và Hanyang. Ujin tóc đỏ hùng hồn khẳng định, cậu đùa à, đây là cuộc chạm trán giữa top 1 và top 2 toàn quốc đấy, đương nhiên là một trận đấu lớn rồi. Taesik gật gù, quyết tâm làm xong bài tập thật nhanh để đi hóng hớt trận thư hùng này. Nhưng dường như không phải ai cũng quan tâm đến bóng đá lúc này, Taesik nhìn vào điện thoại rồi cười phá lên sằng sặc. Cậu ta leo lên giường tầng,
chọc ghẹo cậu bạn Bong Su đang nằm trên đó. Ê Bong, nhìn cái này hài lắm này, ha ha ha. Bong Su đang ngái ngủ bị quấy giày liền cáu kỉnh đạp cho Te Xích một phát văng xuống dưới. Tớ không phải là Bong, cái thằng ngốc này. Tiếng ẩu đả, chửi bới ồn ào vang lên. Một buổi tối thanh xuân rực rỡ và thừa năng lượng của bầy hổ Wang Jin. Bị đạp rớt xuống, Te Xích ôm đầu quay sang phàn nàn với kẻ đang nằm trình hình trên chiếc giường tầng dưới của mình. Kẻ đó không ai khác chính là Do Hyung Heo, tên thiếu gia mỏ hỗn đang lấy tay che mắt, nhăn nhó vì ồn ào. Te Xích bất lực gào lên, nhà cậu ở ngay trước cổng trường cơ mà, thiếu giường hay sao mà lại chui vào ký túc xá giành chỗ của tớ hả? Do Hyung lười biếng đáp lời, giọng uể oải, tớ mệt, chẳng còn chút sức lực nào để lết bộ về nhà nữa. Nhưng làm sao qua mắt được Te Xích, cậu ta bóc mẽ ngay lập tức, nói dối, tớ biết thừa cậu chỉ đang kiếm cớ để trốn không muốn giáp mặt ông bố ở nhà chứ gì. Bị nói trúng tim đen, Do Hyung giật mình đánh thót, lúng túng gắt lại, đừng có đụng vào tớ. Te Xích khóc ròng trong câm nín, oán thán ông trời vì tối nay tự dưng lại phải trải đệm ngủ dưới sàn nhà lạnh lẽo. Bong Su tò mò chuyển chủ đề, này Do Hyung, nghe nói bố cậu cũng là cựu học sinh tốt nghiệp trường Wang Jin phải không? Chủ đề về bố của Do Hyung lập tức thu hút sự chú ý của cả phòng. Nam Du nhẩm tính, đúng rồi, huấn luyện viên Lee là đàn em của huấn luyện viên U. Ba người họ chắc chắn từng chơi chung trong một đội hình. Te Xích hai mắt sáng rực, hóng hớt hỏi, thế hồi đó ai là người đỉnh nhất? Chắc chắn bố cậu phải là một con quái vật bùng nổ thống trị cả giải quốc nội đúng không? Với danh tiếng của một huyền thoại vươn tầm thế giới, việc Gun Heo out trình ở giải trung học là điều ai cũng mặc định. Nhưng Ti Xích lại dội một gáo nước lạnh, thản nhiên thuật lại lời người chú của mình, chú tớ bảo hồi đó ổng chả vĩ đại đến thế đâu. Ổng không bao giờ phô trương sức mạnh thực sự của mình ở giải quốc nội. Ujin ngơ ngác, hả, ý cậu là ông ấy cố tình khiêm tốn giấu bài sao? Do Hyung trầm ngâm giải thích, điều quan trọng nhất không phải là xuất phát điểm, mà là niềm tin rực cháy rằng bản thân có thể trở nên mạnh mẽ vào bất cứ lúc nào. Góc máy quay lướt qua ánh mắt kiên định của Do Hyung. Cậu ta ví von một cách đầy hình ảnh, giống như việc cậu tình cờ đi lạc vào một khu rừng sâu và vô tình gặp được một vị cao nhân ẩn danh truyền thụ cho tuyệt học vậy. Và bùm, một cú chuyển cảnh không thể tuyệt vời hơn, vừa nhắc đến cao nhân ẩn danh trong rừng, hình ảnh ngay lập tức chuyển về hiện tại, dưới ánh trăng vòng vặc tại sân futsal ngoài trời. Ở đó, cao nhân Gun Heo bằng xương bằng thịt đang đứng trước mặt cậu nhóc Sijun. Sijun ngây thơ nhìn Gun Heo, thật thà khen ngợi, nối tiếp câu chuyện bị cắt ngang ban nãy, nhưng anh trai cũng giỏi thật đấy, anh còn có cả một sân futsal riêng cơ mà. Khoan đã, Sijun vừa gọi huyền thoại Gun Heo 40 tuổi là anh trai, ca các, sao, lại còn xưng là em. Khung hình zoom sát vào khuôn mặt nhăn nhó của Gun Heo, gân xanh nổi đầy trán. Cái thằng nhóc vắt mũi chưa sạch này, dám gọi mình là anh trai. Nhưng rồi, một nụ cười thỏa mãn, đắc ý nở trên môi lão. Phải thừa nhận thôi, đàn ông trung niên ai mà chẳng khoái được khen trẻ, cơn giận bay biến, Gun Heo ngồi bệt xuống cỏ cười phá lên sảng khoái. Tận dụng lúc cao nhân đang vui vẻ, Sijun lấy hết dũng khí, rụt rè thỉnh cầu, anh ơi, nếu anh không phiền, anh có thể dạy em đá bóng được không? Gun Heo nhớn mày, hỏi mục đích của cậu nhóc là gì? Đá cho vui, hay muốn lòe thiên hạ? Sijun lắc đầu, ánh mắt kiên định đáp, sự thật là, em đang là thành viên của câu lạc bộ bóng đá trường. Cậu nhóc xòe bàn tay ra, buồn bã nói về chấn thương hiện tại khiến cậu không thể ra sân thi đấu. Cậu thú nhận một cách vô cùng thành thật rằng, dù là cầu thủ đá chính, nhưng bản thân lại là người yếu nhất đội. Gun Heo nhìn chằm chằm vào Sijun, bộ não bậc thầy phân tích cực nhanh. Kỹ năng nền tảng của thằng nhóc này đúng là thảm họa, nhưng nếu đích thân ta nhào nặn, nó sẽ lột xác hoàn toàn. Nghĩ đến việc đây là bạn trai của con gái rượu, theo như lão lầm tưởng, cộng thêm việc đang muốn tìm việc gì đó giết thời gian, Gun Heo nở một nụ cười đầy hứng thú. Được rồi, ta sẽ giúp nhóc. Sijun mừng rỡ, hai mắt sáng rực lên cảm ơn rối rít, nhưng vui mừng chưa được bao lâu, Sijun sực nhớ ra vấn đề tài chính. Cậu rụt rè hỏi về học phí, lo sợ rằng một người bao chọn cả sân futsal thế này sẽ lấy giá cắt cổ. Gun Heo ngầu lòi giơ hai ngón tay lên, ra hiệu. Sijun trợn tròn mắt, thốt lên đầy hồn nhiên, 20.000 won một ngày ạ, rẻ quá, em cảm ơn anh. Bốp, nội tâm Gun Heo như bị búa tạ đập trúng, lão tức hộc máu, thằng danh con điên khùng, đối với đẳng cấp của ta, 2 triệu won một ngày còn chưa đủ nhét kẽ răng. Nhưng phóng lao thì phải theo lao, Gun Heo đành nuốt cục tức vào trong, tay đè đầu bứt tóc Sijun vò vò trong khi cậu nhóc vẫn đang ngây thơ hứa hẹn sẽ nỗ lực hết mình. Sijun chính thức giới thiệu bản thân, tên em là Sijun An, học sinh năm nhất trường trung học Wang Jin, anh tên là gì ạ? Gun Heo cáu kỉnh gãi đầu, lấp lửng trả lời, cứ gọi ta là người anh em quen biết trong khu phố là được rồi. Sijun nhất quyết không chịu, khẳng định phải biết tên thầy thì mới yên tâm theo học. Gun Heo thở dài thườn thượt, chống cằm bất lực, thế thì cứ gọi ta là anh Guni đi. Và bùm, dòng chữ giới thiệu vĩ đại xuất hiện trình hình trên màn hình. Gun Heo, huyền thoại FC Liverpool, vị thánh bóng đá đã chính thức lấy bí danh anh Guni để đi dạy kèm với mức giá 20.000 won. Sijun xoa cằm,
lẩm bẩm khen cái tên anh Guni nghe thật là sang trọng, hệt như người có tiền. Gun heo nằm dài trên bãi cỏ, ngửa mặt lên trời mỉm cười tự nhủ, nhóc con à, nhóc vừa trúng số độc đắc rồi đấy. Trái đất này có ném bao nhiêu tiền cũng không mua được khóa học kèm tư nhân của ta đâu. Sijun nắm chặt hai tay, ngọn lửa quyết tâm rực cháy trong đáy mắt, em sẽ tập luyện thật chăm chỉ, anh Guni. Bức màn của một khóa tu nghiệp địa ngục đã chính thức được kéo lên, bầu trời xanh ngắt mở ra như một điềm báo, báo hiệu một chuỗi ngày hành xác không tưởng sắp sửa bắt đầu. Ấy thế mà, trôi qua chưa được bao lâu, mồ hôi đã túa ra như tắm trên trán Sijun. Lão Gun heo thong thả ngồi dậy hỏi thăm xem nhóc con đã mệt chưa. Mệt á, Sijun gắt gỏng phàn nàn rằng họ mới chỉ bắt đầu khởi động được có 20 phút thôi. Lão Gun heo thấy vậy thì lăn lộn trên sân cỏ cười phá lên. Lão không ngần ngại tạt một gáo nước lạnh, chê bai tài năng của Sijun tệ hại đến mức lão chẳng thèm phí thời gian để dạy nữa, phán một câu xanh dờn rằng cậu chỉ là một kẻ quá đỗi bình thường. Ái chà, ông bố vợ tương lai này mỏ hỗn thật sự, bị chạm nọc. Sijun rũ rượi đổ mồ hôi hột, tự ái nghĩ có lẽ trình độ của mình còn dưới cả mức bình thường cũng nên. Sijun xị mặt xuống, lau bầu bảo nếu anh Guni cứ trêu chọc thế này thì cậu sẽ không trả tiền học phí đâu. Lão Gun heo lại càng cười ngặt nghẽo hơn, phẩy tay bảo nhóc con cứ việc giữ lại 20.000 won rẻ mặt đó mà mua vui cho lão còn có lý hơn. Lão châm chọc Sijun chạy thì như rùa bò, lừa bóng thì lóng ngóng, chẳng giống thành viên chủ chốt của đội bóng trường chút nào. Thậm chí lão còn thách thức, nhóc cay à, cay thì đi về đi. Dưới ánh nắng chói chang, Sijun quay lưng lại, bị dồn ép đến đường cùng, bản năng của cậu nhóc bắt đầu trỗi dậy. Cậu nhận ra ông anh mới quen này có một tài năng thiên bẩm, đó là chọc điên người khác. Lần đầu tiên trong đời, Sijun cảm thấy máu nóng dồn lên não tột độ. Cậu quay phắt lại, trừng mắt nhìn lão với những tia hằn học hừng hực. Đã thế thì chơi tới bến luôn, Sijun mạnh dạn đề nghị một vụ cá cược, một trận đấu tay đôi giữa hai người. Lão Gun heo nhếch mép thích thú, hỏi nhóc con muốn gì nếu như lỡ may giành chiến thắng. Cậu nhóc dõng dạc tuyên bố, nếu thắng, anh Guni phải dạy bóng đá miễn phí cho cậu cả đời, kèm theo một điều ước bất kỳ, tham vọng gớm nhỉ, chàng trai trẻ. Ánh mắt Sijun vẫn giữ nguyên ngọn lửa bực tức không hề lay chuyển, nhưng đáp lại sự nghiêm túc đó, lão Gun heo chỉ vỗ vai cậu, cười nham hiểm và gieo rắc sự tuyệt vọng bằng câu nói, chỉ cần được chứng kiến vẻ mặt bất lực của nhóc con là phần thưởng quá đủ đối với lão rồi. Trong thâm tâm, Sijun thầm rủa lão già này đúng là một kẻ độc ác hết thuốc chữa. Chuyển cảnh, những chiếc nón tập và các lon nước rỗng được xếp trải dài trên mặt sân cỏ nhân tạo. Bốp, keng, trái bóng xé gió bay vút đi, gạt phăng mọi mục tiêu với quỹ đạo chính xác đến đáng sợ. Bất ngờ chưa, kết quả chung cuộc báo hiệu Sijun An đã giành chiến thắng, cậu nhóc cười tít mắt, vỡ òa trong niềm vui sướng giữa một bãi chiến trường toàn lon nước bị đốn hạ. Ai mà ngờ được nhạc trưởng Wang Jin lại có tài thiện xạ bá đạo đến thế cơ chứ. Bức tường thứ tư xin phép được rung chuyển vì vẻ mặt sửng sốt của huyền thoại Gun heo lúc này. Lão toát mồ hôi hột, lùi lại một bước, hoàn toàn không thể tin vào mắt mình. Tận dụng cơ hội, Sijun tung đòn sát thủ, nở một nụ cười ngây thơ vô số tội, chớp chớp mắt yêu cầu ông anh phải giữ đúng lời hứa và dạy dỗ mình thật tử tế. Đúng là vỏ quýt dày có móng tay nhọn. Quá sốc trước sự thật bẽ bàng, lão Gun heo quay lưng lủi thủi bỏ về, mặt mày tối sầm, lầm bầm rằng hôm nay đến đây thôi, lão muốn về nhà. Vừa lê bước, trong đầu cựu danh thủ vừa gầm gào tự hỏi, rốt cuộc cái thằng nhóc quái thai đó là ai, trở lại với cuộc sống học đường tại trường trung học Wang Jin. Trong lớp học, nghe Sijun kể lại chuyện ở sân futsal, tiền đạo chủ lực Do Hyun heo ôm đầu ngán ngẩm. Cậu chàng nhăn nhó, phán ngay một câu xanh dờn, cái điệu bộ tọc mạch hỏi han xem nhóc có phải thành viên đội 1 hay không. Chắc chắn gã đó chỉ là một ông chú thất nghiệp rảnh rỗi trong khu phố rồi. Ôi Do Hyun ơi là Do Hyun, nếu cậu biết cái ông chú thất nghiệp đó chính là ông bố huyền thoại sừng sỏ ở nhà của cậu, thì không biết cậu sẽ có biểu cảm thế nào đây. Bức tường thứ tư của chúng ta sắp nứt toác vì buồn cười rồi. Sijun thì vẫn ngây thơ cười xòa, hí hửng khoe rằng anh Guni đã hứa sẽ chỉ bảo mình tận tình trong tương lai. Do Hyun mệt mỏi xoa đầu, xua tay khuyên ông em nòng cốt tốt nhất là cứ tập trung vào việc phục hồi chấn thương cổ chân đi, đừng có tốn thời gian giao du với mấy gã kỳ quặc ngoài đường nữa. Do Hyun gục mặt xuống bàn rên rỉ. Cậu chàng tiền đạo than vãn rằng dạo này lịch tập phát kiệt sức lực đến mức cậu sắp chết tới nơi rồi. Cậu hùng hổ tuyên bố, giá mà cậu đang ở trong thể trạng tốt nhất, cậu thề sẽ ra mặt dạy cho cái gã thất nghiệp kia một bài học nhớ đời. Do Hyun tiếp tục uất ức oán trách cái lão cáo già Ian ngày nào cũng nhắm vào cậu mà hành hạ, đem cậu ra chiên xù trên sân tập không thương tiếc, để rồi lúc xong việc lại gọi cậu lại mà mắng mỏ. Vừa càu nhàu, Do Hyun vừa bực bội vò rối mái tóc, buột miệng hỏi Sijun xem rốt cuộc cái gã thất nghiệp mang bộ dạng lừa đảo kia trông như thế nào. Sijun giật mình, nhìn chằm chằm vào khuôn mặt đang nhăn nhó của Do Hyun, mồ hôi hột bắt đầu túa ra. Nhìn đi nhìn lại, từ cái điệu bộ bất cần, cái mỏ hỗn cho đến đường nét khuôn mặt, hai người họ giống hệt nhau. Ái chà, gen di truyền nhà họ heo quả là mạnh mẽ không đùa được đâu. Tất nhiên, Sijun hiền lành làm sao dám nói thẳng câu ông chú đó trông y hệt cậu, nên đành ấp úng, toát mồ hôi hột lảng tránh cho qua chuyện.
Trong khi Sejun đang toát mồ hôi hột vì suýt lỡ miệng tiết lộ sự thật, thì ở một diễn biến khác tại văn phòng ban huấn luyện, kẻ thất nghiệp Gun Heo đang nhíu mày nhìn chằm chằm vào bản hồ sơ của Sejun An. Anh ta xoa cằm lẩm bẩm, không đời nào một vị huấn luyện viên sừng sỏ như tiền bối Ian lại đi chiêu mộ một đứa trẻ thậm chí chẳng nắm vững nổi bộ kỹ năng chơi bóng cơ bản. Nhưng khi lật sang bảng thống kê với con số 9 pha kiến tạo hoàn hảo cùng tỷ lệ chuyền bóng thành công cao ngất ngưởng, lão gật gù lẩm bẩm, thảo nào. Gun Heo lập tức hiểu ra vấn đề. Lão nhận ra gã cáo già Ian không hề mất trí khi đưa một thằng nhóc tỳ chưa biết đá bóng vào đội hình. Ian đã nhìn thấu viên ngọc thô này và muốn tự tay gọt giũa nó. Lão nhếch mép, quyết định đứng chờ Ian và ban huấn luyện về để nói chuyện phải quấy. Cạch, cánh cửa phòng bật mở, trợ lý Lee bước vào cùng huấn luyện viên Ian. Ánh mắt anh ta lập tức va phải một bóng lưng cao lớn, tóc cắt ngắn đang ngang nhiên đứng lục lọi trong phòng. Vì góc nhìn từ phía sau và cái gen di truyền nhà họ Heo quá mạnh, cộng thêm năng lực nhận diện khuôn mặt luôn ở mức khuyết tật, máu điên của trợ lý Lee lập tức bốc lên tận não. Lee gầm lên, chỉ thẳng mặt người đàn ông, cái thằng Do Hyung Heo chết tiệt này, cậu càng ngày càng láo tuét rồi đấy nhé. Anh ta xông tới bắn ráp xối xả, mắng Do Hyung dám sức sược hớt cái đầu tém y hệt học sinh cấp 2 để trêu tức mọi người, rồi lấy quyền gì mà dám tự tiện lẻn vào văn phòng ban huấn luyện làm loạn. Ôi trời đất ơi, nhầm lẫn tai hại rồi anh Lee ơi, cậu học trò mà anh vừa mắng mỏ thực chất lại chính là ông bố huyền thoại của nó đấy. Người đàn ông từ từ quay mặt lại, bực dọc rút một cây bút ngậm vào miệng như hút xì gà. Lão Gun Heo chép miệng thở dài, thôi thì cứ coi như lỗi tại lão có vẻ ngoài quá trẻ mãi không già, đến mức bị nhận nhầm thành thằng con trai trời đánh đi. Bầu không khí sượng chân. Trợ lý Lee vẫn ngơ ngác không hiểu tình hình, hùng hổ phán, hôm nay tôi mà là bố cậu thì tôi đánh cho một trận rồi. Nghe đến đây, lão Gun Heo đập bàn, cự lại cực ngầu, khẳng định nếu lão mà là bố thì thằng nhóc đã biết thân biết phận, chẳng bao giờ dám hỗn láo vác mặt đến đây như thế này. Bỗng nhiên, não bộ của Lee nhảy số, anh ta lắp bắp hỏi làm sao Do Hyung biết được mật mã của cánh cửa, đến cả các thành viên trong đội còn chẳng ai biết cơ mà. Lão Gun Heo nhún vai cười nhạt, bảo mật khẩu phòng này từ chục năm nay vẫn luôn là ngày sinh nhật của đàn anh Siêu chứ gì. Quá dễ đoán. Đàn anh Siêu, 4 chữ này như một tiếng sét đánh ngang tai trợ lý Lee, nhưng rồi, bao nhiêu áp lực và uất ức dồn nén bấy lâu nay bỗng vỡ òa, vừa chỉ mặt Gun Heo vừa mắng, anh có biết tôi và anh Siêu đã phải vắt kiệt máu và nước mắt để gánh vác cái đội bóng này không? Vị thành bóng đá thế giới toát mồ hôi hột trước màn ăn vạ kinh điển này. Lão giờ khóc giờ cười, chỉ cần dùng một tay ấn nhẹ lên trán là đủ để chặn anh chàng trợ lý yếu ớt đang xông tới đòi tính sổ. Lão dỗ dành rằng hãy kìm nén lại đi, dẫu sao thì đội bóng vẫn rất cần anh ta. Thật là một khung cảnh tấu hài ồn ào hết sức. Sau một hồi làm loạn ồn ào, bầu không khí rốt cuộc cũng tĩnh lặng trở lại. Trợ lý Lee ủ rũ ngồi sụp xuống ghế. Anh ta nhìn lão Gun Heo đang thong thả nhấp ngụm cà phê, bực dọc thắc mắc một điều. Tại sao một huyền thoại tương tự như lão lại phải lén lút làm nhà tài trợ bí mật, giang tay che chở cho đội bóng Wangjin? Lee bĩu môi mỉa mai, bảo rằng người ngoài nhìn vào chắc tưởng lão tận tâm và hiếu thảo với trường cũ lắm. Nhưng Lee thừa biết, hồi trung học lão là một tên chuyên hành động ích kỷ, thích làm gì thì làm. Anh chàng trợ lý còn ngứa đòn trêu thêm, nếu anh nhiều tiền quá không biết làm gì thì thả vứt cho tôi xài còn hơn. Lão Gun Heo không thèm chấp nhặt, chỉ nhìn chằm chằm vào bức ảnh kỷ niệm của đội bóng trên bàn. Lão quyết định mở lòng, chậm rãi nói rằng vì ở đây toàn người nhà, nên lão sẽ nói thật. Lão muốn được tận mắt quan sát tất cả những thứ này. Lão trầm ngâm chia sẻ, cuộc đời của một vận động viên thể thao khắc nghiệt lắm, dù họ có chơi ở đấu trường nào đi chăng nữa. Sau khi giải nghệ, lão đã nhiều đêm trằn trọc tự hỏi, làm cách quái nào mình có thể trụ vững được lâu đến thế giữa áp lực kinh hoàng đó. Và rồi, hình ảnh của những ngày trung học, khi lão ở độ tuổi của đám nhóc bây giờ, cứ thế sống dậy. Khung cảnh quá khứ của những chàng trai Wangjin hiện lên rực rỡ. Đó là những ngày tháng kể vai sát cánh, cùng nhau bị lay dậy vào sáng sớm tinh mơ, tranh giành nhau từng khay thức ăn trong nhà ăn ồn ào, cắn răng chịu đựng những bài tập nâng tạ nặng nhọc đến mức muốn gãy nát xương cốt. Và rồi, những đêm rảnh rỗi hiếm hoi nằm mơ mộng, bàn tán về một tương lai sáng lạn. Giọng Gun Heo bỗng trở nên bùi ngùi, xến sẩm đến lạ thường. Lão chìm đắm vào mộng tưởng về một mùa hè lãng mạn trên bãi biển, về mối tình đầu trong sáng, tiếng đàn guitar bên ánh lửa trại bập bùng và những nụ hôn rực cháy dưới hoàng hôn. Nhưng khoan đã, khung cảnh màu hồng này lập tức bị đập nát không thương tiếc. Ống kính chuyển hướng sang hai người đàn ông nãy giờ vẫn đang đứng trong góc phòng, trợ lý Lee và huấn luyện viên trưởng Ian, cả hai đang run bần bật vì phẫn nộ. Gân xanh nổi đầy trán, Ian và Lee nghiến răng ken két, uất ức gào thét trong lòng, khốn kiếp, bọn này làm quái gì có mặt trong mấy cái phân cảnh lãng mạn đó. Ký ức duy nhất đọng lại trong đầu bọn tôi thời đi học chỉ là nỗi đau thấu xương mỗi khi bị tẩn cho như tử trên sân tập mà thôi. Ánh mắt hình viên đạn của hai vị huấn luyện viên găm thẳng vào gã cựu danh thủ. Cuối cùng thì họ cũng nhận ra sự thật cay đắng. Đồ lừa đảo, hóa ra ngày xưa, trong khi những đồng đội khác phải nai lưng ra chịu trận sống dở chết dở, thì cái tên Gun Heo tài năng nhưng ích kỷ này đã lén lút chuồn đi chơi bời, tán gái và làm mọi thứ hắn muốn sau lưng mọi người.
Bỏ qua sự uất hận ngút trời của hai người đồng đội cũ, Gun Heo hắng giọng, lấy lại vẻ nghiêm túc vốn có. Lão nhẹ nhàng nâng chiếc khung ảnh đội bóng Wang Jin lên. Dưới lớp vỏ bọc kiêu ngạo, lão ngậm ngùi thừa nhận mình chỉ không muốn những năm tháng thanh xuân quý giá mà họ từng bồi đắp cùng nhau tan biến vào hư vô. Lão muốn được tận mắt quan sát, bảo vệ vinh quang này. Lão khao khát thằng con trai ngỗ nghịch của mình cũng có cơ hội gặp được những người đồng đội tuyệt vời, sẵn sàng vào sinh ra tử trên thảm cỏ xanh giống hệt như lão ngày xưa. Và theo đánh giá của vị huyền thoại, người duy nhất trên đời này đủ tài năng và sự tàn nhẫn để rèn giũa lũ trẻ đó làm nên chuyện, không ai khác ngoài tiền bối Siu, tức huấn luyện viên trưởng Ian đang đứng ngay kia. Nghe đến đây, sự tức giận của Ian vơi đi, thay vào đó là một sự im lặng mang theo ánh nhìn thấu hiểu. Thế nhưng, cuộc tản mạn này chưa phải là lý do chính. Gun Heo đút tay vào túi quần, xoay người bước đi. Lão nhếch mép cười bí hiểm, nhìn thẳng vào Ian và bảo rằng, mục đích thực sự khiến lão cất công giáng lâm đến tận đây hôm nay là vì có một ẩn số mà lão bắt buộc phải tự mình kiểm chứng. Bàn tay vò rối mái tóc cậu nhóc hiện lên trong tâm trí lão. Ẩn số mang tên Sijun An, áo số 16, lão tự đặt ra một bài toán đầy thách thức, tại sao một thằng nhóc sơ hở đầy mình với nhãn quan chiến thuật điên rồ đó lại không thể bứt phá để phát triển tốt hơn nữa. Hình ảnh chuyển cảnh về lại màn hình laptop trên bàn làm việc của ban huấn luyện. Trợ lý Lee và huấn luyện viên Ian đang dán mắt vào những video phân tích lối chơi của Sijun. Dựa trên dữ liệu thu thập được, Lee gật gù thừa nhận rằng thằng nhóc này chơi bóng hoàn toàn dựa vào khả năng tính toán quỹ đạo vô cùng khủng khiếp. Ký ức về cú sút phạt bẻ cong dàn lon nước ngọt trên sân futsal lướt qua tâm trí. Đó là minh chứng rõ ràng nhất cho việc Sijun có thể dùng trí thông minh siêu việt để lấp liếm cho sự yếu kém về thể lực và kỹ thuật. Nhưng huấn luyện viên Ian lập tức chỉ ra một lỗ hổng chí mạng. Anh ta khoanh tay, trầm ngâm phân tích. Không biết từ lúc nào, khi các trận đấu kéo dài, tỷ lệ chuyền bóng thành công của Sijun bắt đầu sụt giảm rõ rệt. Những đường chuyền của cậu liên tục bị kẻ thù bắt bài và đánh chặn. Tại sao một bộ não thiên tài lại tính toán sai lệch? Câu trả lời nằm ở sự mất cân bằng tột độ. Bức ảnh quang mô phỏng hiện lên rõ nét. Vấn đề không nằm ở trí tuệ, mà nằm ở cơ thể Sijun. Bộ não tính toán ra một quỹ đạo hoàn hảo, nhưng đôi chân cơ bắp chưa phát triển của cậu lại không đủ sức để thực thi mệnh lệnh đó một cách trọn vẹn. Sijun vốn dĩ không phải là một đứa trẻ quen với việc vận động thể chất cường độ cao ngay từ nhỏ. Thể chất của cậu hoàn toàn tụt hậu so với tốc độ nảy số của bộ não. Ánh mắt của huấn luyện viên Ian trở nên sắc lẹm. Anh ta nhấn mạnh rằng sự phát triển thể chất ở độ tuổi này là vô cùng quan trọng. Wang Jin cực kỳ cần một Sijun An vĩ đại làm bàn đạp để tiến vào giải quốc gia. Nhưng nghịch lý thay, nếu ép cậu nhóc tập luyện thể lực điên cuồng, Sijun sẽ đánh mất đi cái quái của mình và trở thành một cầu thủ tầm thường. Một bài toán tiến thoái lưỡng nan khiến cả ban huấn luyện đau đầu. Ian chỉ tay vào bức ảnh tập thể đội bóng. Đó là lý do anh không bao giờ ép Sijun vắt kiệt sức, mà để cậu tự tìm ra cách phát triển theo nhịp độ riêng. Và đó chính là lúc Gun Heo lên tiếng. Bàn tay lão đập mạnh xuống bàn cái rầm. Vị huyền thoại nhếch mép cười tự tin, mắt ánh lên vẻ kiêu ngạo. Lão thừa nhận bài toán của thằng nhóc này không hề đơn giản, nhưng lão chính là người duy nhất có khả năng giải quyết nó. Gun Heo chống tay lên bàn, quay lại dặn dò hai người đồng đội cũ bằng một chất giọng ngầu lòi, tiền bối U và cả cậu nữa Sengwan. Hãy cố gắng trụ vững nhé. Phần còn lại của đội bóng Wang Jin, tôi giao phó cả cho hai người đấy. Nhìn bóng lưng vững chãi của Gun Heo xoay đi, huấn luyện viên Ian và trợ lý Lee đực mặt ra nhìn nhau. Cả hai ngơ ngác chớp mắt thầm nghĩ, quái lạ, sao tự dưng hôm nay cái chả này lại quay ra động viên khích lệ bọn mình xến sẩm thế nhỉ? Cú quay xe tâm lý này của gã cựu danh thủ khiến hai vị huấn luyện viên sừng sỏ không kịp đội mũ. Trợ lý Lee vội vã gọi với theo, thắc mắc một điều, nếu Gun Heo thực sự muốn bảo vệ câu lạc bộ, thì với số tiền và mối quan hệ khổng lồ của mình, sao lão không tự lập một đội bóng riêng, hoặc giới thiệu Wang Jin cho các lò đào tạo trẻ chuyên nghiệp, làm thế chẳng phải nhàn hạ hơn việc cứ phải lén lút đứng sau làm những việc rắc rối này sao? Gun Heo khựng lại, quay đầu nhìn Lee, một nụ cười đầy ẩn ý nở trên môi. Lão đáp, không thể đâu, dù tôi có thể và cũng rất muốn làm vậy, nhưng tôi chỉ mang đến cho họ những cơ hội đơn thuần nhất mà thôi. Ánh mắt lão trở nên sắc lạnh. Lão nhấn mạnh một sự thật tàn nhẫn, nếu Wang Jin không thể tự mình vượt qua được cuộc khủng hoảng này, thì tốt nhất là cái tên Wang Jin nên biến mất đi cho xong. Bởi vì suy cho cùng, tương lai của đội bóng hoàn toàn phụ thuộc vào đôi chân của chính những đứa trẻ Wang Jin hiện tại. Ngầu, quá ngầu. Chúng ta quay trở về với thực tại trên sân futsal. Sijun đang ngoan ngoãn lom khom nhặt vỏ chai nhựa dọn dẹp mặt sân. Lão Gun Heo bịt khẩu trang đen kín mít, đứng khoanh tay quan sát. Lão thầm khen thằng nhóc này nhân cách tốt đấy, hiền lành chăm chỉ, nhưng khổ nỗi kỹ năng bóng đá thì tồi tệ không thể tả. Lão vào đầu bứt tai, toát mồ hôi hột nghĩ thầm, với cái đà này, nếu không vắt kiệt sức bắt nó chạy thục mạng, thì với nhãn quan chiến thuật kia, sớm muộn gì thằng nhóc cũng bị các lò đào tạo khác cũng mất. Thậm chí lão còn lẩm bẩm, tính nết thằng nhóc này làm con rể cũng ưng bụng phết. Khoan đã, ông già tự luyến này vừa nghĩ cái quái gì vậy? Mạch suy nghĩ của lão vừa bị chệch bánh một cách đầy hài hước. Bức tường thứ tư xin phép được từ chối bình luận. Gạt bỏ những suy nghĩ vớ vẩn, Gun Heo lớn tiếng vẫy Sijun lại gần.
Cậu nhóc lạch bạch chạy tới, ngoan ngoãn gọi một tiếng anh Guni và thắc mắc sao hôm nay ông anh lại đóng bộ ninja kín mít thế kia. Lão phẩy tay gạt đi, hạ giọng nghiêm túc đặt ra quy tắc thép cho khóa huấn luyện. Đầu tiên, chuyện lão đích thân chỉ bảo cậu là bí mật tuyệt đối, cấm được hé răng với bất kỳ ai. Sijun ngơ ngác, tốt bụng đề nghị sẽ đi PR quảng cáo giúp vì học phí lão lấy có 20.000 won quá rẻ mạt. Khổ thân ông anh, chắc túng quẫn lắm. Lão Gun heo gân cổ lên quát, bảo cứ im lặng mà làm theo đi, nếu để danh tính lão lộ ra thì phiền phức to. Quy tắc thứ hai, một khi đã bắt đầu, tuyệt đối không được bỏ cuộc giữa chừng, chỉ cần Sijun nuốt chọn được mớ giáo án địa ngục này, lão đảm bảo cậu sẽ lột xác thành một con quái vật. Sijun gật đầu lia lịa, rồi tò mò hỏi xem hai người đằng kia có phải là người quen của ông không. Lão giới thiệu đây là bạn tập cùng của Sijun. Sijun ngước đôi mắt ngây thơ nhìn hai thân hình đồ sộ trước mặt, nuốt nước bọt. Cậu bẽn lẽn cúi đầu chào, rụt rè hỏi, chà, cao lớn thế này, hai người là sinh viên đại học đúng không ạ? Nhưng bùm, thông tin cá nhân hiện lên đập nát ảo tưởng của cậu nhóc, Jihan Lim, cao 1m73, học sinh lớp 5, và Yeong Won Kang, cao 1m85, cũng học sinh lớp 5, trời đất quỷ thần ơi, tụi trẻ con thời nay ăn hormone tăng trưởng thay cơm hay sao mà phát tướng kinh khủng vậy trời. Chưa kịp hoàn hồn sau cú sốc trẻ trâu khổng lồ, những tiếng bước chân kiêu ngạo lại vang lên. Gun heo nhếch mép, dặn Sijun cứ bình tĩnh. Bức tường thứ tư xin thông báo, những kẻ vừa xuất hiện đều là tinh anh của bóng đá trung học, Seun Jiwoo, tiền đạo đội Song Nam FC, và Myung Cheon Won, hậu vệ trường xung tích. Hai thanh niên khoác áo thể thao đang chí chóe cãi lộn ỏm tỏi. Đám tinh anh cấp 3 này đang bận flex thứ hạng và móc mỉa nhau thì một gã đi cùng bất chợt nhận ra, ái chà, trong sân hình như có người đang thuê rồi thì phải. Bọn chúng huênh hoang đẩy cửa bước vào. Cùng lúc đó, Sijun nhà ta đang nuốt nước bọt cái ực, ngước đôi mắt ngây thơ nhìn hai bức tường thịt trước mặt. Cậu bẽn lẽn xin lỗi. Lão Gun heo đứng cạnh nhếch mép, tuyên bố xanh dờn rằng hai bé bự này chính là tinh anh của giải tiểu học, lọt top 11 toàn quốc và sẽ là bạn tập của Sijun hôm nay. Chưa kịp hoàn hồn sau cú sốc trẻ trâu khổng lồ, đám học sinh cấp 3 ngổ ngáo kia đã sấn sổ bước tới. Ngay lập tức, ánh mắt của tên tóc đỏ Seun Jiu găm chặt vào Sijun. Hắn giật mình nhận ra khuôn mặt quen thuộc này. Chết tiệt, đây chẳng phải là thiên tài kiến tạo của trường Wangjin sao? Những đường truyền xé toạc hàng phòng ngự như đặt vào chân đồng đội của Sijun lập tức hiện về trong ký ức hắn. Hắn ta tiến tới, hất hàm hỏi Sijun phải bỏ tiền túi ra đây để tập riêng sao? Hắn buông lời mỉa mai châm chọc, chê bai ban huấn luyện trường Wangjin làm ăn như một mớ hỗn độn, quản lý tệ hại đến mức cầu thủ chấn thương phải lén lút ra ngoài tìm chỗ tập. Đã thế, tên tóc đỏ còn trướng mắt lườm lão Gun heo đang bịt khẩu trang kín mít. Hắn hất cằm, gọi vị huyền thoại sống là ông chú và sức sược xua đuổi lão đi chỗ khác chơi để nhường sân cho chúng nó đá. Ôi chao ôi, tuổi trẻ chưa trải sự đời, có mắt như mù đụng nhầm ngay vị thánh bóng đá rồi con trai ơi. Sijun đứng bên cạnh toát mồ hôi hột, hồn bay phách lạc. Cậu cuống quýt can ngăn, ấp úng vạch trần một sự thật giật gân, toàn bộ khu sân futsal tư nhân siêu xịn sò mà các người đang đứng là tài sản cá nhân của cái ông chú đó đấy, khỏi phải nói, mồm của đám tinh anh há hốc ra vì sốc. Sijun ngây thơ bồi thêm một cú chí mạng, nói tóm lại, nếu có ai phải cuốn gói khỏi đây thì đó là mấy cậu mới đúng. Lão Gun heo nhắm mắt mỉm cười đắc ý, thầm nghĩ cái thái độ xéo sắt dùng tiền đè người của thằng nhóc Sijun đúng là hợp gu lão quá đi mất. Tên tóc đỏ tức điên lên vì quê độ, gân cổ cãi cùn rằng bọn này là cầu thủ tinh anh, có lòng tự trọng đàng hoàng, nếu bắt chúng ra mấy cái bãi đất trống tồi tàn đá lỡ bị chấn thương thì ai đền mạng. Lão Gun heo phũ phàng phẩy tay, tuyên bố chỗ này không chứa chấp lũ thô lỗ, đuổi cổ hết. Thấy đám cấp 3 uất ức quay lưng định đi, lão Gun heo ngay lập tức tung chiêu khích tướng chí mạng, này lũ nhóc, các cậu có thực sự là cầu thủ bóng đá không đấy, chẳng lẽ sợ thua mấy đứa học sinh tiểu học. Bị chạm nọc tự ái, Seun Jiu ngoắt mặt lại, hừng hực lửa giận. Hắn vỗ ngực tự xưng ách chủ bài, thề sẽ nghiền nát đối thủ. Khóe miệng dưới lớp khẩu trang của lão Gun heo nhếch lên một đường cong xảo quyệt. Ca cắn câu rồi. Lão Gun heo ung dung đưa ra một lời thách cược sặc mùi thao túng tâm lý, nếu đám cấp 3 này có thể đánh bại tụi nhóc lớp 5 kia, lão sẽ cho mượn sân miễn phí trọn vẹn 1 năm trời. Tên tóc đỏ tự tin nhận kèo. Nhưng đột nhiên, một vấn đề kỹ thuật nảy sinh, đội hình thi đấu đang bị thiếu mất một mạng. Sijun đứng bên cạnh vã mồ hôi hột, chưa kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra thì bức tường thứ tư xin được rung lên vì độ chịu chơi của vị huyền thoại. Lão Gun heo bước lên trước, ánh mắt lóe lên sự phấn khích. Lão nhếch mép cười ngạo nghễ và tuyên bố xanh dờn, không vấn đề gì, cứ để đó, ta sẽ gánh các cậu. Ôi trời đất ơi, ông chú U40 này lấy cớ thiếu người để đích thân xuống sân dạy dỗ tụi nhỏ luôn kìa. Ngay lúc tình hình trên sân đang chuẩn bị bùng nổ thành một chảo lửa, thì từ phía cổng, những tiếng bước chân lộc cộp, thong thả vang lên, chẻ dọc bầu không khí. Một bóng người xuất hiện, đứng ngược sáng dưới ánh mặt trời chói lọi. Hắn ta thản nhiên hút rột chai Fanta cam, nhàn nhã buông một câu, hôm nay đông người gớm nhỉ. Bức tường thứ tư xin phép được nổ tung vì sự phấn khích,
Máy quay lập tức zoom cận cảnh vào khuôn mặt kẻ vừa xuất hiện. Bảng tên đỏ rực hiện lên khẳng định đẳng cấp của một con thú săn mồi, tên Nam, tiền vệ trung tâm, đội trưởng của Học viện bóng đá số 1 toàn quốc Delen FC. Bùm, định mệnh đã chính thức đưa kẻ nguy hiểm nhất chạm mặt con mồi Sijun của mình ngay tại đây. Một huyền thoại thế giới, một thiên tài kiến tạo và một con quái vật của bóng đá trẻ, tất cả cùng tụ hội trên một mặt sân. Khóa huấn luyện chưa kịp bắt đầu đã chuẩn bị đẫm máu rồi, chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo đây? Bức màn khép lại, để lại một sự chờ đợi nghẹt thở.